Trong đó có Leon, người chơi cấp S. Ngay từ đầu, trong một khoảnh khắc, Tô Lăng đã thực sự nghĩ đến việc nắm bắt cơ hội hiếm có này, loại bỏ đối phương ra khỏi cuộc chơi. Sự chú ý của Tô Lăng đã thực sự dừng lại trên người đối phương, vì thế còn đặc biệt không dùng ánh mắt nhìn đối phương. Nhưng cuối cùng, đối phương đã nhạy cảm nhận ra sự chú ý của Tô Lăng và sử dụng thuấn di thể để trốn thoát. Đối với điều này, Tô Lăng đã tìm được câu trả lời từ thông tin về cuộc đời của đối phương. Yoga thuật đại sư cấp. Đối phương đã thu được kỹ năng đại sư cấp này trong một trò chơi nào đó. Mà công hiệu của kỹ năng này, ngoài việc tăng cường độ dẻo dai của cơ thể, còn sinh ra giác quan thứ 6, có thể dự đoán nguy hiểm. Biết được điều này, Tô Lăng liền từ bỏ ý định truy sát đối phương. Nội tình tích lũy cấp S, muốn vượt qua người chơi cấp A, hơn nữa thuộc tính cơ thể cũng không yếu. Thời cảnh, người chơi cấp A, thuộc tính cơ thể trung bình khoảng 8 phẩy mấy, mà Leon, người chơi cấp S này, thuộc tính cơ thể trung bình đã vượt qua 10 điểm, đạt đến mức 12, 13 điểm. Tô Lăng tuy vẫn chiếm ưu thế về thuộc tính cơ thể, nhưng trừ khi có cơ hội áp sát, nếu không rất khó giết đối phương ngay lập tức. Huống chi, đối phương còn có rất nhiều đạo cụ tích lũy từ trò chơi. Đánh giá sơ bộ đạo cụ của đối phương, Tô Lăng phán đoán mình dù có đuổi theo cũng khó mà đánh giết đối phương, cho nên không bằng ngụy trang ẩn mình, tạm thời không để lộ thân phận người chơi thì tốt hơn. Tuy nhiên, Tô Lăng không phải là không có thu hoạch gì. Hắn đã thấy được một số thông tin về quy tắc xếp hạng của trò chơi siêu duy sát từ thông tin về cuộc đời của đối phương. Thu được một lần đánh giá cấp S là có thể lên bảng A. Từ thông tin về cuộc đời của Leon, Tô Lăng phát hiện đối phương chỉ mới thu được một lần đánh giá cấp S. Trong các ván chơi khác, phần lớn đều là cấp A hoặc cấp B. Vậy mà lại có thể xếp hạng 7 trên bảng xếp hạng cấp S toàn cầu, điều này khiến Tô Lăng có chút suy đoán về quy tắc xếp hạng. Nếu dựa theo thành tích đánh giá của tất cả các trò chơi để tiến hành đánh giá tổng hợp, Leon không thể nào xếp hạng cao như vậy. Cho nên, quy tắc xếp hạng của siêu duy sát không phải dựa theo đánh giá của mỗi trò chơi để tiến hành xếp hạng tổng hợp, hoặc là nói, cấp S không phải là quy tắc xếp hạng này. Quy tắc xếp hạng cấp S có lẽ là dựa theo số lần thu được cấp S. Chỉ có như vậy mới có thể giải thích được thứ hạng thấp của một người chơi kém. Dù sao, người chơi cấp S thu được siêu duy năng lượng coi như là đã tiếp xúc đến một chút bí mật chân tướng của siêu duy sát, thực sự khác với người chơi bình thường, bị đối xử khác biệt cũng là bình thường. Hơn nữa, như vậy, hắn liền có thể lý giải được tại sao mình lại xuất hiện trong tình huống 1-6 trong trận chiến này, hơn nữa phần lớn các đội người chơi đối diện rất có thể là cấp S. Nếu là dựa theo số lần thu được đánh giá cấp S để xếp hạng, vậy Tô Lăng đã thu được 4 lần cấp S, tuy còn chưa xác định đẳng cấp, nhưng hệ thống của siêu duy sát chắc chắn đánh giá ngầm hắn cao hơn nhiều so với Leon, người mới chỉ thu được một lần đánh giá cấp S. Vậy nên, Tô Lăng mới gặp phải cục diện 1-6, mà đối diện rất có thể có 4 đội do người chơi cấp S dẫn đầu. Cho nên, ta đã thu được 4 lần cấp S, đối diện rất có thể có 4 đội do người chơi cấp S dẫn đầu. Leon xếp hạng thứ 7 trong số 11 người chơi cấp S, điều này chứng tỏ những người xếp hạng dưới hắn cũng đều là những người mới chỉ thu được một lần cấp S. Sau đó, những người chơi mới chỉ thu được một lần cấp S này, dưới số liệu tổng hợp đánh giá của các ván chơi cấp A, xếp dưới Leon, thế là có thứ hạng như vậy. Sau khi xem xong thông tin về cuộc đời của Leon, người chơi cấp S duy nhất của Lufa, trong một ý niệm, Tô Lăng liền phân tích ra quy tắc xếp hạng. Mà bề ngoài, Tô Lăng giống như hình thể kinh khủng mà bề ngoài thể hiện, sau khi xuất hiện ở thông đạo kim loại, nhìn thấy tình hình bên ngoài, liền phát ra tiếng gầm giận dữ. Gào, sau tiếng gầm giận dữ, cánh tay trắng kiện của Tô Lăng đột nhiên xòe 5 ngón tay, như một chiếc quạt hương bổ, hướng ra ngoài thông đạo kim loại, ầm ầm chụp. Vút, một tiếng xé gió chói tai đột nhiên vang lên. Một luồng khí lưu sắc bén hình móng vuốt, xé rách không khí, quét ra bên ngoài. Wendy Gray và Andy Turner, hai người vừa chạy ra khỏi thông đạo kim loại, nghe thấy tiếng xé gió phía sau, sắc mặt trong nháy mắt thay đổi, nhao nhao né sang hai bên, hiểm lại càng hiểm tránh được luồng khí lưu hình móng vuốt. Sau đó, liền thấy luồng khí lưu sắc bén hình móng vuốt này, xoẹt một tiếng, phát ra âm thanh bén nhọn khiến người ta ghê răng, phá vào một chiếc xe tăng vũ trang bên ngoài. Lập tức, phía trước chiếc xe tăng bị phá trúng, xuất hiện 3 vết cào, trực tiếp lộ ra lớp sơn lót. Âm thanh bén nhọn này, trong nháy mắt khiến các binh lính bên ngoài tỉnh lại từ sự rung động khi nhìn thấy hình thể kinh khủng của Tô Lăng. Nhanh, bắn, nã pháo. Một sĩ quan chỉ huy lập tức lớn tiếng ra lệnh. Nghe lệnh, các binh lính lúc này đang trốn sau xe tăng, nhao nhao bóp cò súng tiểu liên, nổ súng về phía Tô Lăng trong thông đạo kim loại. Trong lúc nhất thời, tiếng súng nổ vang. Đùng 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 đùng. Đồng thời, các binh lính còn lại trên xe tăng cũng nhao nhao điều chỉnh vị trí họng pháo, chuẩn bị tấn công. Tuy nhiên, đạn từ súng tiểu liên của những binh lính này bắn vào Tô Lăng trong thông đạo kim loại, nhưng căn bản không thể xuyên thủng ra Tô Lăng, chỉ làm cho thông đạo kim loại tóe lửa. Đồng thời, dường như cũng khơi dậy thú tính của Tô Lăng. Chỉ thấy Tô Lăng lại phát ra tiếng gầm giận dữ, tiếp đó toàn bộ thân hình ầm ầm lao ra, oanh, thi triển thiên địa hợp nhất, thuộc tính sức mạnh 30 điểm, thuộc tính nhanh nhẹn 20 điểm, khiến thân hình Tô Lăng nhanh đến mức người bình thường căn bản không thể nhìn rõ. Mọi người chỉ thấy hoa mắt, Tô Lăng đã lao ra ngoài.
Thân hình to lớn mang theo luồng gió lớn, quét ngang bốn phía. Thân hình cao hơn 3 mét của Tô Lăng lao vào đám binh lính phía sau xe tăng, như hổ vào bầy dê, ngay lập tức có rất nhiều binh lính bị hất văng, toàn thân gãy xương, nội tạng tổn hại, ngã xuống đất sau từng ngụm phun ra máu tươi, không thể đứng dậy. Sau đó, Tô Lăng không ngừng vung hai bàn tay to tráng kiện, giống như đập ruồi, hất văng từng binh lính. Binh lính xung quanh đổi họng súng, không ngừng bắn. Nhưng cho đến lúc này, sau khi đến gần, họ mới phát hiện đạn căn bản không thể xuyên thủng ra đối phương, thậm chí còn khiến đối phương trở nên phẫn nộ hơn. Chỉ thấy Tô Lăng, sau khi hất văng toàn bộ binh lính tụ tập phía sau một chiếc xe tăng, thổ huyết, không thể bò dậy, liền đột nhiên nhảy lên, nhảy đến phía sau chiếc xe tăng tiếp theo, lại hất văng toàn bộ binh lính ở đó. Dưới tố chất cơ thể cường đại của Tô Lăng, những binh lính bình thường này có thể nói là chạm vào là chết, đụng vào là bị thương. Mà Wendy Gray và Andy Turner, hai người trước đó đã né sang hai bên, tránh được luồng khí lưu hình móng vuốt, lúc này mới dừng lại, đứng dậy, họ kinh hãi nhìn cảnh tượng này, sắc mặt đều là sợ hãi. Đều tại cô, nói gì mà muốn xem thực lực của hắn. Andy Turner khóe miệng chảy máu, toàn thân run rẩy nhìn Tô Lăng hung ác, lên án Wendy Gray. Wendy Gray lúc này cũng toàn thân run rẩy. Hồi tưởng lại quá trình hai người trốn thoát khỏi cơ sở, đến giờ cô ta vẫn cảm thấy da đầu tê dại. Mà nghe Andy Turner lên án, cô ta phản bác, anh không phải cũng nói hắn đang khoác lác sao? Sau khi nói xong, cô ta còn nói thêm, may mắn, hắn sau khi hoàn toàn hóa thú, giống như hội trưởng, không còn lý trí, nếu không chúng ta chắc chắn không thể trốn thoát. Hắn đây là động vật gì gen hóa thú, quá kinh khủng. Andy Turner sợ hãi nói. Không biết, vẫn là trốn khỏi đây trước rồi tính. Wendy Gray lắc đầu, vội vàng đứng dậy, chạy ra khỏi thung lũng. Andy Turner thấy vậy, cũng không nói nhảm nữa, dù bị thương rất nặng, hắn cũng vội vàng trốn khỏi thung lũng. Nói thì phức tạp, nhưng tất cả chỉ diễn ra trong vài hơi thở. Khi Tô Lăng hất văng toàn bộ binh lính tụ tập phía sau mấy chiếc xe tăng, thổ huyết, mười mấy chiếc trực thăng bay lượn trên không trung mới phát hiện tình hình trên mặt đất. Ngay lập tức, pháo thần công trên những chiếc trực thăng này lập tức nổ súng về phía Tô Lăng trên mặt đất. Cạch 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 cạch. Từng đạo lửa phun ra từ nòng pháo thần công trên trực thăng. Mặt đất như mưa rào, bị đạn pháo thần công quét trúng, cắt bay đá chạy. Nhưng thân hình Tô Lăng quá nhanh, những binh lính trên trực thăng này cũng chỉ là người bình thường, mắt thường căn bản khó mà bắt được thân hình Tô Lăng, chứ đừng nói là nhắm chuẩn. Thế là, trên mặt đất liền xuất hiện cảnh tượng này. Vô số đạn pháo thần công bắn xuống, như mưa rơi, làm mặt đất tung tóe vô số bụi, nhưng thủy chung chậm nửa nhịp, không theo kịp thân hình Tô Lăng, còn tạo thành không ít thương vong cho binh lính phe mình. Cùng lúc đó, Tô Lăng trên mặt đất cũng bắt đầu nhặt những tảng đá lớn bằng nắm tay, đối với người thường mà nói là rất lớn, nhưng trong tay hắn lại giống như cục đá, hướng về phía trực thăng bay lượn trên không trung, bắt đầu ném mạnh. Bành, tảng đá lớn bằng nắm tay, sau khi bị Tô Lăng ném ra, tốc độ có thể so sánh với đạn. Đồng thời, bởi vì tảng đá có kích thước lớn, khi phá không trực tiếp nổ ra âm bạo. Trực thăng trên không trung, dưới tình huống vội vàng không kịp chuẩn bị, một chiếc trực thăng trong nháy mắt liền bị tảng đá xuyên qua thân, rơi xuống đất. Thành viên điều khiển trực thăng trên không thấy vậy, vội vàng điều khiển trực thăng né tránh. Nhưng trực thăng trên không linh hoạt, mà Tô Lăng ném đá lại chính xác đáng sợ, rất nhanh, lại có hai chiếc trực thăng bị nện thủng thân và người điều khiển, rơi xuống đất. Lần này, trực thăng trên không dám dừng lại thêm. Tất cả rút lui, rút lui. Sĩ quan chỉ huy trong một chiếc trực thăng ra lệnh. Rất nhanh, trực thăng trên không liền cấp tốc rút khỏi khu vực này. Binh lính và xe tăng vũ trang trên mặt đất cũng bắt đầu rút lui. Tô Lăng cũng không ngăn cản, dù sao mục đích tạo dựng hình tượng mạnh mẽ của hắn đã đạt được, hơn nữa lần này hắn đã lợi dụng ưu thế địa hình khe núi hẹp. Nếu những chiếc trực thăng và xe tăng này kéo dài chiến tuyến ra ngoài vùng đất bằng, với thủ đoạn hiện tại của hắn cũng có chút khó mà phá hủy. Thuộc tính cơ thể của hắn hiện tại tuy mạnh mẽ, nhưng còn lâu mới đạt đến trình độ siêu nhân. Rất nhanh, quân đội chính phủ liền rút lui toàn bộ, chỉ để lại một vùng thi thể binh lính. Mà sau khi quân đội chính phủ rút lui, Tô Lăng cũng quay người trở lại cơ sở. Thế nhưng hình tượng khủng bố, mạnh mẽ mà hắn tạo dựng đã khắc sâu vào trong đầu Wendy Gray, Andy Turner và 1000 binh lính quân đội chính phủ còn sống sót, cả đời khó mà phai mờ. Trên một đỉnh núi xa, Leon, người chơi cấp S, chậm rãi hạ kính viễn vọng xuống, sắc mặt rung động, thật lâu sau mới hoàn hồn. Một lúc sau, hắn mới khó khăn nuốt nước bọt, tự lẩm bẩm, thế giới này quá nguy hiểm. Ta vẫn nên tìm những người chơi khác trong trận doanh đỏ, liên hợp lại rồi tính. Cùng với tiếng nói vừa dứt, hắn không quay đầu lại, rời khỏi khe núi hoang mạc này, không dám dừng lại thêm một lát. Trong cơ sở yên tĩnh, chỉ có tiếng bước chân của Tô Lăng trên sàn kim loại. Sau khi trở lại thông đạo kim loại của cơ sở, thân hình cao hơn 3 mét, cơ bắp cuồn cuộn của Tô Lăng liền nhanh chóng co lại với tốc độ mắt thường có thể thấy được, giải trừ trạng thái thiên địa hợp nhất. Tô Lăng nhanh chóng khôi phục lại hình dáng bình thường ban đầu. Tuy nhiên, một vấn đề xấu hổ xuất hiện, quần áo của hắn lúc trước khi thi triển thiên địa hợp nhất đã rách, duy chỉ có chiếc quần là rách ở phần đùi, khu vực tam giác vẫn còn lại mảnh vải che thân. Nhưng giờ đây, khi hình thể trở lại bình thường,
phần mảnh vải bị căng phồng ở khu vực tam giác cũng không vừa mà rơi xuống. May mắn thay, trong cột đạo cụ của Tô Lăng, ở ván chơi trước đã thu được rất nhiều thẻ đạo cụ dạng vũ khí. Tuy không có món nào đáng giá, nhưng trong đó lại có thẻ vũ khí quần áo thông thường, xem như có thể dùng được ngay lúc này. Lật tay một cái, một tấm thẻ trong nháy mắt xuất hiện trong tay Tô Lăng. Một lát sau, tấm thẻ biến mất, một bộ quần áo trống không xuất hiện trong tay Tô Lăng. Đây là một bộ trang phục bình thường, hơn nữa kích cỡ vừa vặn với hình thể của hắn. Tô Lăng không hề ngạc nhiên về điều này, bởi vì khi hắn lấy tấm thẻ ra khỏi cột đạo cụ, cầm trong tay, trong đầu hắn liền tự động hiện ra thông tin giới thiệu liên quan. Thẻ vũ khí quần áo thông thường, sau khi sử dụng thẻ này, sẽ ngẫu nhiên nhận được một bộ quần áo được may đo theo kích cỡ thân hình của người sử dụng. Cầm quần áo thay xong, Tô Lăng liền đi theo thông đạo kim loại, trở lại bãi đất trống hình bầu dục nơi xảy ra chiến đấu trước đó. Khi Tô Lăng trở lại đây, mấy đứa trẻ do Nha dẫn đầu đang yên lặng chờ đợi. Tổng cộng có 5 đứa trẻ, tuổi tác dao động từ 7, 8 tuổi đến mười mấy tuổi. Ngoài 5 đứa trẻ này, còn có đồng đội của Tô Lăng, Bánh Bao Lớn. Nhưng Bánh Bao Lớn lúc này lại mặt mũi bầm dập đứng ở một bên, vẻ mặt khúm núm. Khi nhìn thấy Tô Lăng trở về, Bánh Bao Lớn lập tức giống như gặp được người thân, nước mắt lưng tròng vội vàng đón Tô Lăng, đồng thời nói: "Đại thần à, cuối cùng anh cũng đến, anh phải làm chủ cho tôi. Mấy đứa trẻ này không nói võ đức, bắt nạt tôi, hu hu hu." "Chuyện gì?" Tô Lăng nhìn thấy bộ dạng của Bánh Bao Lớn, ngẩn ra, hỏi. Nhưng kỳ thật, đây là hắn giả vờ. Giữa Bánh Bao Lớn và hắn có liên hệ, động thái luôn được cập nhật trong đầu hắn, khi hắn ở trên mặt đất đã biết rõ mọi chuyện. Bởi vì tiếng súng và tiếng kêu thảm thiết, Nha và Tô Lăng lần lượt nhanh chóng rời khỏi hành lang, bỏ lại Bánh Bao Lớn với thuộc tính cơ thể chỉ là người bình thường, một trận chạy chậm mới đuổi kịp đến bãi đất trống. Khi hắn đuổi tới bãi đất trống, Tô Lăng đã thi triển thiên địa hợp nhất, thân thể bành trướng, sau đó đóng vai mất lý trí truy sát Wendy Gray và Andy Turner, hướng về mặt đất mà đi. Nguyên nhân Tô Lăng làm như vậy là vì đã thấy được thông tin trong cuộc đời của hai người, hội trưởng chúa tể hội của họ sau khi hoàn toàn hóa thú sẽ mất lý trí. Nếu là trước kia, Tô Lăng chắc chắn không biết nguyên lý. Nhưng sau khi trải qua thế giới trò chơi trước, Tô Lăng hiểu rõ, nguyên nhân đối phương mất lý trí, phần lớn là do thuộc tính cơ thể vượt xa thuộc tính trí lực, dẫn đến não bộ không thể tiêu hóa được kích thích tố dục vọng mà cơ thể cường đại tiết ra, bị dục vọng chi phối lý trí. Để hòa nhập, Tô Lăng mới đóng vai mất lý trí, truy sát hai người. Nếu hắn thực sự mất lý trí, với thuộc tính cơ thể của hắn, hai người kia tuyệt đối không thể trốn thoát lên mặt đất. Khi hắn truy đuổi Wendy Gray và Andy Turner như đuổi chó, Bánh Bao Lớn đã bị 3 đứa trẻ khác trong số đó đánh ở bãi đất trống này. 3 đứa trẻ khác đều là do Wendy Gray và Andy Turner chọn lựa ra làm cơ thể thí nghiệm. Không phải nói trong cơ sở này chỉ có mấy đứa trẻ này là cơ thể thí nghiệm, mà là trong số cơ thể thí nghiệm, ở độ tuổi này chỉ có mấy đứa này. Những cơ thể thí nghiệm khác đều lớn hơn, đã dần có tư tưởng độc lập, không dễ khống chế. 3 đứa trẻ này có tố chất cơ thể gấp 6, 7 lần người bình thường, việc đánh Bánh Bao Lớn, một người chơi cấp F với thuộc tính cơ thể chỉ là người bình thường, quá dễ dàng. Mà vốn dĩ, 3 đứa trẻ này, sau khi bị các nhà khoa học trong cơ sở này nghiên cứu, thí nghiệm, tra tấn, đối với những người mặc áo choàng trắng là vô cùng căm hận. Đối với Bánh Bao Lớn, 3 đứa trẻ vốn định giết, nhưng cuối cùng Nha đã lên tiếng, nói Bánh Bao Lớn là thuộc hạ của Tô Lăng, nếu giết chắc chắn sẽ chọc giận Tô Lăng, điều này khiến 3 đứa trẻ dừng tay. Nhưng dù vậy, Bánh Bao Lớn vẫn bị đánh một trận nhừ tử. Sau khi Bánh Bao Lớn tố cáo hành vi ác của 3 đứa trẻ kia với Tô Lăng vỗ vai hắn, nói, không sao, đợi thế giới này cho cậu tăng cường thêm chút thực lực. Đợi khi nghiên cứu hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này có thành quả, sẽ lấy thật lớn bánh bao ra thí nghiệm trước. Mặc dù cũng có thể bắt những người khác thí nghiệm, nhưng những người khác đều là người bản địa của thế giới này, mà Tô Lăng là người chơi, Tô Lăng lo lắng điểm khác biệt này có thể tạo ra hiệu quả thí nghiệm không giống nhau. Cho nên, đến lúc đó có thể lấy Bánh Bao Lớn ra xác nhận trước. Thật ạ, đại thần. Nghe Tô Lăng nói muốn tăng cường thực lực cho mình, Bánh Bao Lớn lập tức hai mắt sáng lên, gấp giọng hỏi. Tô Lăng khẽ gật đầu, sau đó nói, mặt khác, đừng gọi ta là đại thần, lần này phe đỏ có 6 đội, cậu gọi như vậy dễ bại lộ ta. Bánh Bao Lớn nghe xong, vẻ mặt mờ mịt, vậy gọi là gì? Tô Lăng nghe vậy, trầm ngâm một lát, nói, thân phận của chúng ta nếu là nhân viên nghiên cứu khoa học, sau này gọi ta là tiến sĩ là được. Được ạ. Bánh Bao Lớn nghe xong, gật đầu. Nhưng rất nhanh, hắn lại giận dữ nhìn mấy đứa trẻ đã đánh hắn, vậy còn, tiến sĩ, 3 đứa chúng nó xử trí như thế nào? Nói đến phần sau, hắn lại nhìn về phía Tô Lăng. Hiển nhiên, đối với việc bị 3 đứa trẻ này đánh, hơn nữa suýt chút nữa bị giết, hắn vẫn rất khó chịu. Trước đó hắn có thể đồng tình với hoàn cảnh của Nha, nhưng bây giờ hắn không hề đồng cảm với 3 đứa trẻ này, trong lòng có thể nói là vô cùng chán ghét. Mà nghe được lời hắn nói, 3 đứa trẻ đã đánh Bánh Bao Lớn rõ ràng cũng khẩn trương lên. 3 đứa trẻ này đã nhìn thấy bộ dạng và thực lực kinh khủng của Tô Lăng sau khi thi triển thiên địa hợp nhất, cho nên đối với Tô Lăng vừa sợ hãi lại vừa sùng bái. Sợ hãi vì đã chọc giận Tô Lăng khi đánh Bánh Bao Lớn, mà sùng bái là sùng bái thực lực kinh khủng của Tô Lăng. Ở trong môi trường này trưởng thành, lại có tố chất cơ thể vượt qua người bình thường mấy lần,
tư tưởng của những đứa trẻ này đã không còn giống như những đứa trẻ bình thường. Chính vì sùng bái, ba đứa trẻ mới ở lại đây chờ Tô Lăng trở về, chúng muốn đi theo Tô Lăng xử trí. Nghe bánh bao lớn nói, Tô Lăng nhìn hắn một cái, nói, đợi cậu có năng lực, cậu tự mình xử trí là được. Những đứa trẻ trước mắt này đều là tài liệu nghiên cứu rất tốt, Tô Lăng làm sao có thể xử trí. Nói xong, Tô Lăng không thèm để ý đến vẻ mặt xấu hổ của bánh bao lớn, ánh mắt nhìn về phía Nha. Lúc này, Nha đang đỡ một bé gái tóc đen khoảng 8 tuổi, hẳn là em gái của Nha. Nha, đây là em gái của ngươi à? Tô Lăng mở miệng hỏi. Nha gật đầu mạnh, sau đó ánh mắt mong chờ nhìn Tô Lăng, nói, tiến sĩ, em gái ta lại sốt rồi, có thể tìm chút thuốc hạ sốt cho em ấy không à? Cậu bé cũng gọi Tô Lăng là tiến sĩ theo bánh bao lớn. Đối với cuộc nói chuyện giữa Tô Lăng và bánh bao lớn, bọn họ kỳ thật không hiểu nhiều. Cậu bé chỉ nghe hiểu Tô Lăng cuối cùng bảo bánh bao lớn gọi Tô Lăng là tiến sĩ. Anh, em không sao, không cần lo cho em. Bé gái tóc đen trong lòng Nha, sau khi trải qua hỗn loạn, khuôn mặt nhỏ nhắn càng thêm đỏ rực. Dựa vào vai Nha, nghe Nha nói xong, ý thức có chút mơ màng nói. Nói xong, cô bé đồng thời ánh mắt mê ly nhìn về phía Tô Lăng, yếu ớt nói, cảm ơn anh, tiến sĩ, cảm ơn anh đã cứu anh trai em. Không có gì. Nhìn đối phương sốt cao, yếu ớt như vậy vẫn không quên nói cảm ơn, trong lòng Tô Lăng không khỏi dâng lên hảo cảm, liền định đáp lại không có gì, nhưng vào lúc này, ký chủ đang bị thôi miên. Trong đầu đột nhiên hiện lên một dòng tin nhắn. Tô Lăng lập tức ngẩn người, lời nói cũng dừng lại. Thôi miên. Tô Lăng nhíu mày, ánh mắt nhìn về phía bé gái tóc đen dựa vào vai Nha. Cô bé đang thôi miên ta. Cái gọi là đặc thù của em gái Nha chẳng lẽ chính là năng lực thôi miên này. Sớm khi hắn thi triển thiên địa hợp nhất, đóng vai mất lý trí truy sát Wendy Gray, đã thu hút sự chú ý của tất cả mọi người ở đó, bao gồm cả em gái Nha. Em gái Nha, từ khi sinh ra đã bắt đầu sốt, cha mẹ ruột lại đều là người nước ngoài, băng đảng. Tại áp lực chi phí chữa trị cao, cuối cùng cha mẹ không thể không bỏ rơi cô bé ở cửa cô nhi viện. Lúc đó cô nhi viện còn chưa bị kẻ xấu chủ đạo, cho nên đã nhận nuôi và tích cực điều trị, cuối cùng cô bé sống sót. Chỉ là, trong quá trình trưởng thành, cô bé thỉnh thoảng lại sốt không rõ nguyên nhân, cũng không tra ra được. Mà bởi vì mới chỉ sống được 8 năm ngắn ngủi, cho nên cũng không biểu hiện ra dị thường gì, cho đến khi bị bán cho cơ sở này. Người đứng đầu cơ sở dường như phát hiện ra sự khác biệt, thế là liền nhốt cô bé cùng với những vật thí nghiệm còn sống sót, tiện thể dùng để khống chế Nha. Từ thông tin về cuộc đời 8 năm ngắn ngủi này, Tô Lăng không thấy em gái Nha có hành vi thôi miên mình hoặc người khác. Nhưng quả thực, năng lực bản thân toàn chi trong đầu hắn đã phản hồi ra hắn vừa rồi bị thôi miên. Hơn nữa, hắn hồi tưởng lại, tâm tính của hắn quả thực đã thay đổi, cảm thấy em gái Nha cực kỳ lễ phép, trong lòng liền dâng lên hảo cảm. Nhưng một người thiếu cảm giác an toàn nghiêm trọng như hắn, trong tình huống bình thường sẽ không dễ dàng tin người khác, chứ đừng nói là nảy sinh hảo cảm. Nói cách khác, việc nảy sinh hảo cảm vừa rồi chính là hiệu quả của thôi miên. Kết hợp cả hai, một phỏng đoán hiện ra trong lòng Tô Lăng. Năng lực thôi miên không thể tự kiểm soát. Tô Lăng nhìn bộ dạng sốt cao, mơ màng của em gái Nha, trong lòng suy nghĩ, nguyên nhân cô bé thỉnh thoảng sốt có lẽ cũng liên quan đến năng lực thôi miên này. Trong lúc nhất thời, Tô Lăng hứng thú với năng lực thôi miên này. Tuy nhiên, hắn biết bây giờ không phải là lúc nghiên cứu, mặc dù đã đánh lui quân đội chính phủ, nhưng đối phương chắc chắn sẽ lại phái người đến, đồng thời sau khi chứng kiến thực lực của hắn, chắc chắn sẽ phái ra quân đội mạnh hơn. Bởi vậy, nơi đây không nên ở lâu. Chỉ thấy hắn cười với em gái Nha, sau đó ánh mắt nhìn về phía Nha, nói, em gái ngươi tạm thời không sao, chúng ta phải rời khỏi đây trước. Quân đội chính phủ bên ngoài đã bị ta đánh lui, nhưng bọn họ sẽ còn quay lại, chúng ta không thể tiếp tục ở lại đây. Nói xong, hắn nhìn về phía ba đứa trẻ đã đánh bánh bao lớn, hỏi, các ngươi muốn đi theo ta hay tự mình rời đi? Chúng ta muốn đi theo ngài. Ba đứa trẻ gần như đồng thanh nói. Ba đứa trẻ này đều là bé trai, nhưng không phải là người châu Á, mà là hai người da trắng và một người da đen, hình thể nhìn có vẻ cao hơn Nha một cái đầu, nhưng tuổi thật lại xấp xỉ Nha. Được, các ngươi đi ra ngoài cơ sở trước chờ ta. Nghe xong câu trả lời của ba đứa trẻ, Tô Lăng gật đầu, sau đó liếc nhìn năm đứa trẻ lớn hơn một chút, nói: Tiến sĩ, vậy còn anh?" Bánh bao lớn nghe xong, nghi hoặc hỏi Tô Lăng: "Không đi cùng chúng tôi à?" "Ta còn có chút việc phải xử lý, rất nhanh sẽ đến." Tô Lăng khoát tay, trả lời: "Yên tâm, với tốc độ của ta, nói không chừng các ngươi còn chưa ra khỏi cơ sở ta đã đuổi kịp rồi." Nghe được lời này của hắn, bánh bao lớn và năm đứa bé mới yên tâm. Sau đó, bánh bao lớn và năm đứa bé liền đi ra ngoài cơ sở. Mà Tô Lăng, sau khi mấy người đi, liền nhặt chiếc áo choàng trắng bị hắn ném sang một bên khi thi triển thiên địa hợp nhất, xác nhận ổ cứng dữ liệu nghiên cứu cơ thể người bên trong vẫn còn, liền bắt đầu dựa vào thân hình, nhanh chóng di chuyển trong cơ sở, đến từng nơi giam giữ cơ thể thí nghiệm, mở cửa những phòng giam này, thả những cơ thể thí nghiệm bị giam giữ, cũng ngắn gọn gặp mặt những người này. Nguyên nhân Tô Lăng làm như vậy, không phải là quá thiện lương, mà là phần lớn những cơ thể thí nghiệm này đều là người trưởng thành, với tình huống mới bắt đầu của Tô Lăng, còn khó có thể quản thúc những tiến hóa giả không phải con người này.
Nhưng những người này lại là tài liệu nghiên cứu quan trọng sau này, để Tô Lăng cứ như vậy thả đi, hắn cũng không muốn. Cho nên, cách điều hòa chính là hắn phóng thích những người này, sau đó gặp mặt để lại dấu ấn trong đầu, đợi khi thế lực của hắn phát triển, sẽ phái người tìm đến những tiến hóa giả này. Cảm ơn anh đã thả tôi ra, anh thực sự là ân nhân của tôi, sau này có việc gì cần tôi nhất định sẽ không từ chối. Anh nhất định là thiên sứ do thượng đế phái tới. Cuối cùng tôi cũng được cứu, cảm ơn anh, cảm ơn thượng đế. Cảm ơn anh bạn, tôi là Pluto, tôi ở thành phố Loco phía Bắc Eric, sau này có việc gì cứ đến tìm tôi. Từng câu cảm ơn được nói ra từ miệng những tiến hóa giả được Tô Lăng phóng thích. Bất kể là thật lòng hay giả dối, Tô Lăng đều mỉm cười nhận lời. Đương nhiên, cũng có một số kẻ cứng đầu, vừa ra đã muốn đánh ngã Tô Lăng. Những kẻ này đều bị Tô Lăng đánh cho tàn phế, sau đó nhốt lại. Rất nhanh, với thuộc tính nhanh nhẹn 20 điểm cường đại, tốc độ của Tô Lăng nhanh đến kinh người, chỉ trong chốc lát đã thả toàn bộ những tiến hóa giả bị giam giữ trong cơ sở này. 1 giờ sau, ở phía chân trời xa, một chiếc máy bay chiến đấu cấp tốc bay tới. Khi đến thung lũng hoang mạc này, một quả tên lửa được phóng ra từ dưới máy bay, gào thét rơi xuống thung lũng. Oanh, một tiếng nổ lớn vang lên. Cả thung lũng bị nổ tung, đá sụp đổ, khói đặc bốc lên. Mà những tiến hóa giả đã sớm trốn thoát, quay đầu nhìn về phía cơ sở ở thung lũng xa xa, trong lòng không khỏi hoảng sợ. Cùng lúc đó, trên đường lớn cách thung lũng nổ tung khoảng 10 mấy cây số. Trong một chiếc xe đang chạy nhanh, nhìn về phía khói đặc bốc lên, bánh bao lớn và 5 đứa trẻ trên xe, toàn bộ đều kinh hãi. Mà Tô Lăng ở vị trí lái thì thân sắc bình tĩnh, mắt nhìn thẳng về phía trước, không hề nhìn về phía khói đặc nổ tung. Tiến sĩ, chúng ta đi đâu tiếp theo? Sau khi nhìn khói đặc nổ tung, bánh bao lớn ngồi ở ghế phụ lái, nịnh nọt hỏi. Từ khi vào trò chơi này, hành động của Tô Lăng đều khiến hắn thấy được thủ đoạn của người chơi cao cấp, hắn sớm đã không còn nghi ngờ bất kỳ quyết sách nào của Tô Lăng. Nghe được lời hắn nói, 5 đứa trẻ chen chúc ở hàng ghế sau cũng đều nhìn về phía Tô Lăng. Mà Tô Lăng thì nhẹ nhàng trả lời, đi Las Vegas trước, kiếm chút vốn khởi động. Cùng với tiếng nói, chiếc xe gào thét chạy trên con đường hai bên đầy hoang mạc, đuổi theo mặt trời lặn, dần dần đi xa. Las Vegas nằm ở phía tây quốc gia Eric, là một thành phố mỗi ngày đều chìm trong xa hoa, trụy lạc. Có thể nói, đây là thắng cảnh nghỉ dưỡng trong lòng tất cả mọi người ở Eric. Mà ngành công nghiệp lớn nhất chống đỡ thành phố này chính là các sòng bạc và các địa điểm mại, còn có chế độ quản lý lỏng lẻo nhất về dược phẩm. Mỗi ngày đều có rất nhiều người từ các bang của Eric tụ tập ở đây, tiến hành cuồng hoan thâu đêm. Chạng vạng tối, Las Vegas vẫn như mọi khi bước vào chế độ cuồng hoan, rất nhiều nam nữ từ khách sạn đi ra đường, bắt đầu du tẩu các quán bar, sòng bạc và câu lạc bộ khiêu vũ. Thỉnh thoảng có thể nghe thấy tiếng hò hét, đập phá của đám người trên đường. Mà những người này sau khi hối hận, cũng căn bản không quan tâm đến những chiếc xe chạy trên đường, rất nhiều người cầm một chai bia, trực tiếp đi ra đường, gật gù đắc ý. Điều này khiến những chiếc xe trên đường không ngừng bấm còi, thậm chí thò đầu ra chửi. Nhưng dù vậy, cũng không thể không giảm tốc độ. Dù sao, nơi đây tuy quản lý lỏng lẻo, nhưng nếu đâm chết người, chắc chắn cũng sẽ bị bắt, sau đó bị truy tố tội mưu sát. Mà trong số những chiếc xe chạy chậm này, có lẫn chiếc xe của Tô Lăng và đám người. Sau khi rời khỏi cơ sở, đám người liền lái xe đến đây. Còn chi phí dọc đường đều là do những người qua đường hữu hảo tài trợ. Trên đời này vẫn còn nhiều người tốt, nhìn Tô Lăng mang theo 5 đứa trẻ quá đáng thương, những người đi đường này đều chỉ để lại cho mình một chút tiền đi xe về nhà, còn lại đều cho Tô Lăng. Chết tiệt, mấy tên này thật đáng ghét, chặn giữa đường chờ chết à? Mấy tên phía trước, tông chết chúng nó đi. Trong xe, bánh bao lớn lái xe trên đường Las Vegas, không khỏi phát bệnh, gào thét chửi bới. Từ cơ sở đến Las Vegas đường xá xa xôi, Tô Lăng sau khi lái một đoạn, liền để bánh bao lớn lái xe. Mặc dù tay lái ở thế giới này ở bên phải, khác với bánh bao lớn lái xe trong hiện thực, nhưng bánh bao lớn cũng coi là lái xe lâu năm, học một chút là biết lái. So với bánh bao lớn hùng hổ, Tô Lăng ngồi ở ghế phụ và 5 đứa trẻ ở ghế sau lại yên tĩnh hơn nhiều. Tô Lăng ngồi ở ghế phụ nhắm mắt dưỡng thần, mà 5 đứa trẻ ở hàng ghế sau thì ghé vào cửa sổ xe, tò mò nhìn thế giới rực rỡ bên ngoài. Những đứa trẻ này từ nhỏ đều ở cô nhi viện, trong mắt thế giới cũng chỉ có cô nhi viện và xung quanh, sau khi bị bán cho cơ sở, lại bị giam giữ lâu dài, chưa từng nhìn thấy thế giới này. Bởi vậy, phong cảnh ven đường đều khiến những đứa trẻ này nhìn không chớp mắt. Mà từ khi xe lái vào Las Vegas, những hình ảnh xa hoa trụy lạc càng kích thích mãnh liệt dục vọng khám phá thế giới trong lòng chúng. Tuy nhiên, có Tô Lăng ở đó, chúng không dám quá làm càn, chỉ ghé vào cửa sổ xe, mắt không ngừng nhìn xung quanh. Được rồi, dừng ở quán bar phía trước kia đi. Khi xe chạy thêm một lát, con đường vẫn hỗn loạn, Tô Lăng ở ghế phụ, thản nhiên nói. Nghe được lời hắn nói, bánh bao lớn lập tức thở phào nhẹ nhõm. Hắn ghét nhất những con đường hỗn loạn như thế này. Rất nhanh, bánh bao lớn liền lái xe vào cửa khách sạn mà Tô Lăng chỉ. Ngay sau đó, đám người xuống xe, giao chìa khóa xe cho nhân viên phục vụ bãi đậu xe của khách sạn, Tô Lăng liền dẫn mọi người đi mở phòng. Bởi vì 5 đứa trẻ chưa từng thấy thế giới bên ngoài, sợ chúng ngạc nhiên và làm hỏng các công trình trong khách sạn, Tô Lăng trực tiếp mở một phòng lớn.
Dưới năng lực bản thân toàn tri, Tô Lăng biết được tất cả thông tin về nhân vật Vương Viễn Lâm mà mình nhập vai, cho nên quá trình thuê phòng không có vấn đề gì. Báo số an toàn xã hội đại diện cho thân phận, Tô Lăng liền thuận lợi mở được một phòng. Cảm ơn tiên sinh đã đến, chúc ngài và phu nhân cùng các cháu ở lại vui vẻ. Sau khi mở phòng xong, nữ lễ tân của khách sạn mỉm cười đưa thẻ phòng cho Tô Lăng và nói: hiển nhiên, nữ lễ tân này coi Tô Lăng và bánh bao lớn là một đôi, mà 5 đứa trẻ là con nuôi của họ. Tình huống này rất phổ biến ở Eric, nơi tràn lan lòng nhân ái. Bánh bao lớn nghe nói như vậy, trong nháy mắt mặt đỏ bừng, định mở miệng giải thích, nhưng Tô Lăng lại lười so đo, trực tiếp quay người rời khỏi quầy lễ tân và nói: đi thôi, lời nói của một NPC mà cậu để ý làm gì, đi. Nghe được lời này, bánh bao lớn cũng chỉ có thể hậm hực bỏ qua. Rất nhanh, hai người liền dẫn 5 đứa trẻ vào thang máy, đi lên phòng ở trên mái của khách sạn. Sau khi vào phòng, Tô Lăng liền giao thẻ phòng cho bánh bao lớn và nói: cậu ở đây trông chừng bọn chúng, ta đi sòng bạc kiếm tiền, chúng ta sẽ không ở lại đây lâu. Dứt lời, hắn liền quay người đi ra khỏi phòng. Bánh bao lớn lập tức vẻ mặt không nói nên lời, thực sự coi ta là bảo mẫu, ông đây mặc kệ. Dứt lời, hắn liền ném mạnh thẻ phòng xuống thảm trong phòng. Rắc. Đột nhiên, cửa phòng lại mở ra, Tô Lăng quay lại, nói: đúng rồi, số tiền mặt này để lại cho các cậu, ta không cần nhiều như vậy. Bánh bao, cậu vừa nói gì? Ta ở ngoài cửa phòng không nghe rõ. Bánh bao lớn không nói gì, ngồi xuống, nhặt thẻ phòng trên mặt đất lên, thổi bụi. Sau đó hắn mới vẻ mặt kinh ngạc phát hiện Tô Lăng trở về, nói: tôi không nói gì cả. Vừa rồi thẻ phòng không cẩn thận rơi mất, tôi có thể đã vô thức nói tục. Nói xong, lại ân cần nhận lấy tiền mặt mà Tô Lăng đưa, vui vẻ nói: tiến sĩ, anh tốt với chúng tôi quá. Yên tâm, tôi nhất định sẽ trông chừng Nha và bọn chúng. Tô Lăng nhìn bánh bao lớn một chút, không nói gì, sau đó gọi Nha và đám người, những đứa trẻ vừa vào phòng đã tò mò đi lại, nhìn quanh, lại gần. 5 đứa các ngươi không được chạy loạn, có gì không hiểu thì hỏi, đói bụng cũng gọi cậu ta, rõ chưa? Tô Lăng thản nhiên dặn dò 5 đứa trẻ. Uy nghiêm của Tô Lăng tự nhiên vẫn còn. Sau khi dặn dò xong, Tô Lăng liền xoay người ra cửa, lần này hắn không quay lại hù dọa bánh bao lớn nữa. Rời khỏi khách sạn, Tô Lăng liền tùy tiện tìm một sòng bạc gần đó đi vào. Eric là quốc gia hùng mạnh nhất thế giới này, sức mua của tiền tệ rất mạnh, chỉ tiếc những người tốt bụng ven đường đều quá nghèo, không có nhiều tiền mặt. Sau khi Tô Lăng mở phòng và để lại một phần tiền mặt cho bánh bao lớn và mấy người, trên người hắn chỉ còn lại mấy chục đồng tiền mặt, nhưng cũng đủ. Đi vào sòng bạc, trong nháy mắt các loại tiếng ồn ào truyền đến. Đồng thời, các loại hình thức đánh bạc rực rỡ muôn màu cũng lọt vào tầm mắt Tô Lăng. Tô Lăng tìm đến nơi đổi thẻ đánh bạc, đổi mấy chục đồng tiền mặt trên người thành 6 thẻ 10 đồng, sau đó liền bắt đầu đi lại trong sòng bạc. Rất nhanh, hắn đi đến một chiếu bạc đổ xúc xắc, cược lớn nhỏ. Sau khi xem mấy ván, hắn trực tiếp đặt một thẻ đánh bạc vào ô 3 con 6. Điều này lập tức thu hút sự chú ý của những người đánh bạc khác và người chia bài, sau đó nhao nhao cười nhạo. Ký chủ bị James Darren cười nhạo, hai bên sinh ra liên quan, thông tin về cuộc đời của James Darren tự động sao chép, cập nhật hoàn tất. James Darren, nam, người da trắng, 37 tuổi, người Las Vegas, nghề nghiệp chia bài, đã kết hôn. Theo tiếng cười nhạo, thông tin về cuộc đời của những người ở đây, bao gồm cả người chia bài, đều được phản hồi lại trong đầu Tô Lăng. Rất nhanh, ván này mở, không có gì bất ngờ, Tô Lăng đặt cược 3 con 6 thua. Tuy nhiên, Tô Lăng không hề tức giận, mà là chờ đợi ván tiếp theo. Ao ao, theo tiếng người chia bài lắc mấy lần rồi đặt xuống chiếu bạc. James Darren lắc cốc, lần này hắn lắc ra 1, 2, 4 điểm. Trong đầu, năng lực bản thân toàn tri, phản hồi động thái của người chia bài trên chiếu bạc thành thông tin dạng chữ. Mặc dù có cốc che chắn, nhưng xúc xắc bên trong đã thành hình, trở thành sự thật cố định, tự nhiên cũng bị phản hồi ra. Nhìn thông tin trong đầu, Tô Lăng khẽ cười, cầm 5 thẻ đánh bạc trong tay, đặt toàn bộ vào ô nhỏ. Rất nhanh, người đánh bạc đặt cược xong, cốc được mở ra, 1, 2, 4, 7 điểm nhỏ. Tô Lăng thắng 5 thẻ đánh bạc trong tay biến thành một thẻ 100. Lần đặt cược này của hắn không gây ra sự chú ý của những người xung quanh, dù sao đoán lớn nhỏ, ai cũng có lúc đoán đúng. Nhưng tiếp đó, theo từng lần đặt cược, Tô Lăng cuối cùng cũng dần dần thu hút sự chú ý của đám người trong sòng bạc. Bởi vì, mặc dù không phải mỗi lần Tô Lăng đều thắng, nhưng gần như mỗi ván đặt cược, phần lớn là thắng. Chỉ trong chốc lát, từ chỗ Tô Lăng ban đầu chỉ có 50 đồng tiền thẻ, đã nhanh chóng thắng được mấy chục ngàn đồng. Thấy cảnh này, những người đánh bạc trên chiếu, có người bắt đầu theo Tô Lăng đặt cược lớn. Nhưng còn chưa đợi họ theo được mấy lần, Tô Lăng liền thu hồi thẻ đánh bạc, rời khỏi chiếu bạc, đi thẳng đến chỗ đổi thẻ đánh bạc thành tiền mặt. Cầm mấy chục ngàn đồng tiền thẻ đổi thành tiền mặt xong, Tô Lăng liền rời khỏi sòng bạc này, đi đến sòng bạc tiếp theo. Đến sòng bạc tiếp theo, Tô Lăng cũng không tiếp tục chơi xúc xắc, mà đổi sang chơi trò khác. Cứ như vậy, dựa vào năng lực bản thân toàn tri, Tô Lăng đi khắp các sòng bạc ở Las Vegas, mỗi nhà thắng mấy chục ngàn. Mỗi sòng bạc cũng đều đặt cược khác nhau, sau đó khi sắp gây ra sự chú ý của sòng bạc, lại dứt khoát rời đi. Rất nhanh, một đêm thời gian cứ như vậy trôi qua. Khi rạng sáng, Tô Lăng trở lại khách sạn,
Hắn đã thay đổi hoàn toàn, trong thẻ ngân hàng nắm giữ 1 triệu tiền mặt. Anh cuối cùng cũng về. Khi Tô Lăng trở lại phòng khách sạn, bánh bao lớn, người đóng vai bảo mẫu, vẫn chưa ngủ, trên mặt còn viết đầy vẻ mệt mỏi. 5 đứa trẻ quả thực không có chạy loạn, nhưng vì tò mò với thế giới bên ngoài và do thiên tính, gần như tất cả đồ đạc trong phòng đều bị chúng làm đảo lộn, thậm chí hư hỏng, mà bánh bao lớn không những không ngăn cản được chúng, còn phải trả lời các loại vấn đề, gần như nước bọt đều cạn khô. Đối với tất cả những điều này, kỳ thật Tô Lăng đã sớm biết thông qua năng lực bản thân toàn tri. Hắn không nói gì, chỉ bảo mọi người nghỉ ngơi sớm một chút, sáng mai còn rời đi. Về phần đồ đạc hư hỏng trong phòng, Tô Lăng, người đang nắm giữ 1 triệu tiền vốn, trực tiếp hào phóng bồi thường theo giá của khách sạn. Sáng sớm hôm sau, đám người liền rời khỏi Las Vegas. Mà mục tiêu sau khi rời khỏi Las Vegas chính là thành phố lớn nhất Eric, thành phố New. Las Vegas chỉ là nơi Tô Lăng kiếm vốn khởi động, muốn nhanh chóng kiếm nhiều tiền, tích lũy vốn, vẫn phải đến trung tâm tài chính, đó mới là sòng bạc lớn hơn. 3 ngày sau, đoàn người đã đến thành phố New. Tiếp theo, sau khi mua một số bất động sản, thu xếp bánh bao lớn và Nha cùng những người khác ở ngoại ô, Tô Lăng liền mang theo mấy triệu tiền mặt đi đến phố tài chính của thành phố New. Đến nơi này, Tô Lăng lập tức như cá gặp nước, hoàn toàn buông tay buông chân. Dựa vào năng lực bản thân toàn tri, hắn không ngừng mua thấp bán cao trên thị trường chứng khoán, các loại đòn bẩy, tài sản trong nháy mắt giống như quả cầu tuyết, nhanh chóng lăn càng ngày càng lớn. 1 tháng sau, tài chính của hắn đã vượt qua 30 triệu. Sau 3 tháng, tài sản của hắn vượt quá 100 triệu. Tiếp theo, hắn bắt đầu đầu tư, xâm nhập từng lĩnh vực, tiếp tục khuếch trương. Tuy nhiên, hắn đều ẩn mình phía sau, không để lộ mình trước công chúng, hắn phải đề phòng những người chơi cấp S khác. 1 năm sau, tổng tài sản của hắn đã đạt đến hơn 3 tỷ. Đồng thời, vẫn còn không ngừng tích lũy. Đến đây, trọng điểm của Tô Lăng không còn đặt ở việc tích lũy tài sản, mà là cuối cùng đã bắt đầu nghiên cứu về phương diện tiến hóa biến dị. Độc Thành, ngoại ô. Trên một bãi cỏ xanh biếc rộng lớn, một ông lão da trắng tóc hoa râm, mặc áo khoác cổ bẻ, đội mũ lưỡi chai, đang cùng cố vấn bất động sản đi thị sát bãi cỏ xanh mướt này. Một lát sau, ông lão và cố vấn bất động sản cùng một đám nhân viên dừng lại. Sau khi xuống xe, ông lão chống một cây gậy, vừa đi, vừa nhìn xung quanh. Mà bên cạnh ông lão, cố vấn bất động sản vừa đi cùng, vừa thao thao bất tuyệt. Marshall tiên sinh, ngài thực sự rất có mắt nhìn. Mảnh đất này nếu ngài mua lại để làm sân golf là một quyết định sáng suốt nhất. Ở đây không chỉ có tầm nhìn khoáng đạt, mà không khí còn rất tốt. Hơn nữa, các công trình cũng rất hoàn thiện, tuyệt đối sẽ thu hút rất nhiều người thuộc tầng lớp thượng lưu đến đây đánh golf. Ông lão nghe cố vấn bất động sản nịnh nọt, không nói gì, mà tiếp tục nhìn xung quanh. Một lúc lâu sau, ông ta mới dừng lại, nhìn về phía cố vấn bất động sản, nói, được rồi, cứ ở đây đi, những việc tiếp theo cậu bàn bạc với trợ lý của ta là được, ta có điện thoại phải gọi. Nói xong, ông ta không thèm để ý đến cố vấn bất động sản và đám nhân viên đi cùng, bước trở lại xe chơi golf, lấy ra một chiếc điện thoại bấm phím kiểu cũ, gọi một số điện thoại. Rất nhanh, số điện thoại được kết nối, đầu dây bên kia truyền đến một giọng nói nhàn nhạt, việc làm đến đâu rồi? Nghe được giọng nói ở đầu dây bên kia, ông lão lập tức nở một nụ cười, ân cần trả lời, ông chủ, việc đã làm xong theo phân phó của ngài. Tiếp theo phải làm gì? Mảnh đất này thực sự dùng để xây sân golf à? Làm xong là được, những việc tiếp theo không cần biết. Đầu dây bên kia, giọng nói nhàn nhạt kia lại vang lên. Nói xong, điện thoại liền bị ngắt. Nghe thấy tiếng tút tút khi điện thoại bị ngắt, ông lão sững sờ, chợt cười gượng bất đắc dĩ. 1 năm qua, ông ta được đẩy lên trước công chúng, trở thành một phú hào thần bí được người người kính ngưỡng, nhưng chỉ có ông ta biết, ông ta đến vòng tròn cốt lõi của ông chủ còn chưa từng được vào. Thở dài một tiếng, ông lão lắc đầu, không nghĩ nhiều nữa. Thành phố New, một căn biệt thự ở ngoại ô, trong tầng hầm. Tô Lăng tiện tay bỏ chiếc điện thoại kiểu cũ vừa ngắt vào một ngăn kéo được kéo ra, ánh mắt lại nhìn về phía màn hình máy tính trước mặt, những số liệu thí nghiệm chi chít, trên mặt lộ ra vẻ suy tư. Con người khi gặp nguy hiểm cực hạn, tiết ra lượng lớn adrenaline, liền có cơ hội phá vỡ cực hạn của cơ thể, kích hoạt tế bào, khiến tố chất cơ thể trong nháy mắt tăng lên mấy lần, đây chính là nguyên lý tiến hóa biến dị giai đoạn đầu tiên. Mà nguy hiểm cực hạn nhanh và hiệu quả nhất chính là điện giật, trách nào những số liệu thí nghiệm này phần lớn đều dùng điện giật. Nhìn màn hình máy tính, suy tư một lát, Tô Lăng kéo ra một ngăn kéo khác của chiếc bàn trước mặt, lấy ra một chiếc điện thoại kiểu cũ khác, dùng chức năng gọi một số bằng một phím. Rất nhanh, bên kia liền nhận điện thoại và truyền đến một giọng nói vô cùng nịnh nọt, "Ông chủ, cuối cùng ngài cũng gọi điện, là có tiến triển gì ạ?" Tô Lăng khẽ một tiếng, sau đó nói, "Đám thiết bị kia có thể chuẩn bị vận chuyển đến đây, ta bên này đã tìm được địa điểm xây dựng phòng thí nghiệm." "Được, ông chủ, trong vòng 2 tháng sẽ vận chuyển đến, chậm nhất không quá 3 tháng." Đầu dây bên kia, giọng nói nịnh nọt kia vội vàng trả lời. Bởi vì việc mua sắm các thiết bị phòng thí nghiệm tương đối nhạy cảm, nếu mua số lượng lớn trong lãnh thổ Eric, rất dễ bị cơ quan tình báo của chính phủ chú ý, dẫn đến giám sát. Bởi vậy, Tô Lăng lựa chọn mua sắm phân tán ở nước ngoài. Mà vận chuyển từ nước ngoài thường đi đường biển, cho nên cần chút thời gian. Về phần con đường mua sắm,
chính là do Tô Lăng tự mình tìm kiếm trong năm nay, và sau khi trải qua hiệp thương hữu hảo, đã xác nhận được những người đáng tin cậy. Một năm nay, Tô Lăng không phải toàn tâm toàn ý kiếm tiền trên phố tài chính của thành phố New. Dù sao thị trường chứng khoán cũng không cần hắn tốn nhiều tinh lực như vậy, hắn chỉ cần quyết sách, còn việc thực hiện đã có người lo. Mà quyết sách của hắn đều bắt nguồn từ động thái của những nhà cái kia. Ngay khi vừa bước chân vào phố tài chính, hắn đã bỏ chút tiền, tìm một tờ báo tài chính của thành phố New, biến hắn thành thiên tài tài chính, tuyên truyền các loại thành tích làm giàu, còn làm cả trang web cá nhân. Bởi vậy, dưới sự tuyên truyền rầm rộ của hắn đã thành công thu hút sự chú ý của phố tài chính, thậm chí là rất nhiều người ở thành phố New, đồng thời cũng tạo ra liên kết với vô số nhà tạo lập thị trường, người phụ trách các tổ chức, chủ tịch ngân hàng trên phố tài chính, nhìn trộm thông tin về cuộc đời của những người này, đồng thời cũng tiện thể lưu lại dấu ấn. Mặc dù sau đó có người chuyên môn đi xác minh, phát hiện những dấu vết làm giàu mà hắn tuyên truyền đều là giả, hắn căn bản không phải là thiên tài tài chính gì, khiến hắn trong nháy mắt thân bại danh liệt trên phố tài chính, nhưng mục đích của hắn đã đạt được, và cũng đúng lúc để hắn rút khỏi tầm mắt công chúng. Sau đó, hắn liền tìm một tay đánh thuê không có danh tiếng gì, chính là ông lão Marshall, Logan Marshall, người đã giúp hắn mua đất. Đẩy Logan Marshall lên trước sân khấu, sau đó hắn rút về phía sau, lợi dụng năng lực bản thân toàn tri để quan sát động thái của những nhà cái lớn trên phố tài chính, từ đó thu được thông tin nội bộ để thao tác. Sau đó, chỉ trong một năm, hắn đã hoàn thành việc tích lũy tài sản mà phần lớn mọi người cả đời đều không làm được. Mặc dù so với những phú hào hàng đầu vẫn còn không ít chênh lệch, chứ đừng nói là so với những gia tộc tài phiệt lâu đời của Eric, nhưng mục đích ban đầu của hắn cũng không phải là ở đây, tài sản chỉ cần có thể cung cấp cho hắn tiến hành nghiên cứu là được. Trong khi kiếm tiền, một năm nay, Tô Lăng cũng đang huấn luyện 5 đứa trẻ do Nha dẫn đầu, bồi dưỡng thành viên tổ chức. Hắn đã mua một trang viên bỏ hoang ở ngoại ô thành phố New làm bất động sản. Diện tích cực kỳ rộng, còn có nông trường, ao cá và hầm rượu. Sau khi Tô Lăng tìm người dọn dẹp, liền vừa cải tạo trang viên này, vừa huấn luyện 5 đứa trẻ. Sở hữu các kỹ năng đại sư cấp của sát thủ chi vương, hắn tự nhiên có rất nhiều biện pháp huấn luyện 5 đứa trẻ này. Dưới sự huấn luyện của hắn, trong 5 đứa trẻ, ngoại trừ em gái của Nha, những người khác đều huấn luyện có thành tựu, phát huy tố chất cơ thể vốn đã mạnh hơn người bình thường từ 5 đến 7 lần, trở nên vượt trội hơn hẳn. Có thể nói, những tiến hóa giả có cùng tố chất cơ thể tuyệt đối không phải là đối thủ của chúng. Mà nguyên nhân em gái của Nha không có hiệu quả huấn luyện gì, cũng rất đơn giản, đó là vì cô bé không phải là tiến hóa giả. Bởi vì năng lực thôi miên đặc thù của cô bé, một năm trước người đứng đầu cơ sở kia đã không cho cô bé điện giật để kích phát tiềm năng, có lẽ là sợ không cẩn thận sẽ giết chết cô bé. Dù sao, Nha và những người khác còn sống, thực ra là dựa trên việc vô số vật thí nghiệm bị điện giật mà chết mới có thể sinh ra. Ngoài ra, trong khi huấn luyện 5 người, cũng đã xảy ra một chuyện nhỏ. Đó là, ngay từ đầu Nha không muốn để em gái mình tham gia huấn luyện. Bởi vì em gái cậu bé vốn đã hay bị sốt, trong mắt Nha, những bài huấn luyện thể chất này chỉ làm tăng thêm bệnh tình của em gái cậu, khiến em gái cậu sớm chết. Nhưng đối với việc này, Tô Lăng lại không đồng ý. Trải qua thế giới trước, Tô Lăng biết thuộc tính cơ thể và thuộc tính trí lực phải phát triển cân bằng, nếu không chỉ phát triển một bên, sẽ dễ dàng xảy ra vấn đề. Mà nguyên nhân em gái Nha thường xuyên bị sốt, hắn thấy rất có thể là do thuộc tính trí lực quá cao gây ra. Hắn cũng đã nói điểm này cho Nha, nhưng Nha vẫn không quan tâm, phản đối mãnh liệt. Thế là, không còn cách nào, Tô Lăng chỉ có thể dùng vũ lực cưỡng chế trấn áp. Trong khoảng thời gian đó, ánh mắt Nha nhìn hắn đều mang đậm sự thù hận. Cho đến khi em gái cậu theo quá trình huấn luyện, cơ thể dần dần khỏe mạnh hơn, tình trạng sốt bắt đầu ít đi, cậu bé mới hiểu ra Tô Lăng không lừa mình. Sau đó, cậu bé mới không còn thù hận Tô Lăng nữa. Tô Lăng cũng không để ý, dù sao ban đầu hắn thu nhận 5 đứa trẻ này cũng không có ý tốt gì. Ngoài việc huấn luyện 5 đứa trẻ, Tô Lăng còn mời giáo viên đến dạy chúng đọc sách, học tập. Một mặt là để đáp ứng yêu cầu nghĩa vụ giáo dục của thành phố New, dù sao ở độ tuổi của chúng, Eric có luật quy định bắt buộc phải đến trường, nhưng cũng có thể lựa chọn đến trường hoặc giáo dục tại gia. Tô Lăng lựa chọn cách thứ hai. Mặt khác, hắn cũng không thể để 5 đứa trẻ này chữ cũng không nhận ra được chứ. Sau này hắn còn chuẩn bị để 5 đứa trẻ này đi giúp hắn mang về những tiến hóa giả mà một năm trước hắn đã thả ra ở cơ sở kia. Nếu đến lúc đó không biết chữ, gây ra chuyện chạy nhầm thành phố, đường cũng không biết, thậm chí bắt xe nhầm đường, đi nhầm chỗ, vậy thì khó xử. Về cơ bản, đây là những việc mà Tô Lăng đã làm trong một năm nay. Lúc này, hắn đang ở trong tầng hầm được cải tạo trong trang viên, xem xét những số liệu thí nghiệm khổng lồ kia. Bởi vì là vật chết, hắn không thể dùng năng lực bản thân toàn tri để lưu những số liệu thí nghiệm này vào trong đầu, biết được trong nháy mắt, chỉ có thể xem trên máy tính như thế này. Trong khi xem những số liệu thí nghiệm này, hắn cũng đang thao túng những con rối đã được phát triển trong một năm nay, như Logan Marshall. Sau khi nghe được lời đảm bảo từ đầu dây bên kia, Tô Lăng không nói gì thêm, trực tiếp ngắt điện thoại. Sau đó, hắn lại bỏ điện thoại vào ngăn kéo, mở ngăn kéo thứ 3 ra, lấy ra một chiếc điện thoại kiểu cũ khác, bắt đầu gọi điện đặt mua thiết bị phòng thí nghiệm. Những việc nghiêm túc như vậy, hắn tự nhiên sẽ không bỏ tất cả trứng vào một giỏ. Sau khi liên tiếp gọi mấy cuộc điện thoại,
hắn cuối cùng đã liên lạc được tất cả các thiết bị được ghi trong số liệu thí nghiệm. Chỉ cần đợi mảnh đất kia được mua xong, liền lập tức khởi công xây dựng sân golf trên bề mặt, thực tế là xây dựng phòng thí nghiệm dưới lòng đất. Sau đó đợi tất cả các thiết bị phòng thí nghiệm đến, phòng thí nghiệm của hắn liền có thể hình thành trong nháy mắt. Đương nhiên, có thể sẽ cần thêm vài tháng nữa. Tô Lăng cũng không vội, dù sao nhiệm vụ của trò chơi này có thời hạn là 10 năm, bây giờ vẫn còn 9 năm. Điện giật, sau khi giải quyết xong việc phòng thí nghiệm, ánh mắt Tô Lăng lại quay về màn hình máy tính trước mặt. Một năm nay, hắn đã xem hết những số liệu thí nghiệm này. Sau đó, hắn rút ra kết luận rằng, muốn mở ra hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này, phải khiến cho con người gặp phải nguy hiểm cực độ, nhưng không thể lập tức chết, vẫn phải cho chút thời gian phản ứng, để cơ thể tiết ra lượng lớn adrenaline kích thích tế bào, kích hoạt tế bào. Sau khi kích hoạt tế bào, phải lập tức bổ sung dinh dưỡng cho những tế bào đã được kích hoạt này, nếu không, những tế bào đã được kích hoạt này sẽ không có chút khống chế nào mà hấp thụ tất cả các thành phần dinh dưỡng trong cơ thể, cho đến khi không còn một giọt nào, cơ thể sẽ chết. Đây chính là phương pháp mà cơ sở nghiên cứu cơ thể người kia, nơi Tô Lăng tiến vào trò chơi 1 năm trước, cuối cùng đã đạt được. Nhưng phương pháp này có chút khó kiểm soát, nhất định phải khống chế chính xác trạng thái của người bị điện giật, sau đó kịp thời ngắt công tắc nguồn điện và đưa người bị điện giật vào dung dịch dinh dưỡng. Chỉ cần xảy ra một chút sai sót, hoặc là tế bào của người bị điện giật không được kích hoạt, bị điện giật vô ích, hoặc là người bị điện giật trực tiếp bị điện giật chết tại chỗ. Cho dù nắm bắt được điện giật chính xác, cũng phải đưa người bị điện giật vào bể ngâm dung dịch dinh dưỡng vào thời điểm thích hợp, nếu không, đưa vào sớm thì tế bào đã được kích hoạt sẽ trực tiếp hấp thụ dinh dưỡng của dung dịch, không thể tăng cường tế bào, nâng cao cường độ cơ thể, mà đưa vào muộn, tế bào đã được kích hoạt sẽ trực tiếp hấp thụ, làm khô kiệt dinh dưỡng của cơ thể, khiến tế bào của người bị điện giật chết đói. Đây cũng là nguyên nhân các cơ quan nghiên cứu cơ thể người của các quốc gia khó mà sản xuất hàng loạt tiến hóa giả. Tuy nhiên, điểm này đối với Tô Lăng mà nói, lại không phải là vấn đề. Năng lực bản thân toàn tri của hắn có thể phản hồi động thái của bản thân và những người có liên quan, để hắn điều khiển chính xác trạng thái của đối phương và bản thân. Cho nên, đây là vấn đề nan giải đối với các quốc gia, thậm chí là tất cả các cơ quan nghiên cứu cơ thể người có ý đồ sản xuất hàng loạt tiến hóa giả, đối với Tô Lăng mà nói lại không có gì khó khăn. Chỉ là, trước mắt phòng thí nghiệm của hắn còn chưa xây xong, hơn nữa, hắn đang lo lắng thân thể của mình dưới trạng thái người chơi nhập vai, có thể có bất kỳ nguy hiểm tiềm ẩn nào không. Vừa nghĩ đến đây, Tô Lăng liền đứng dậy rời khỏi tầng hầm, đi lên phía trên trang viên. Trang viên ở ngoại ô, đặc biệt yên tĩnh. Dưới tình huống diện tích rộng lớn, được Tô Lăng cải tạo rất hợp lòng người. Trang viên to lớn giống như tòa thành, mở rộng ra bên ngoài là tường bao bằng đá, cao ngang hông người trưởng thành. Trên mặt đất là cỏ xanh mướt, mỗi tuần đều có người làm vườn định kỳ cắt tỉa thủ công, giữ cho xanh mướt mà không lộn xộn, đâm người. Ra xa hơn nữa, là một rừng phong rậm rạp, thỉnh thoảng có gió từ trong núi thổi tới, khiến những cây phong này đung đưa không ngừng, xào xạc, rụng xuống từng mảnh lá xanh hoặc vàng. Đặc biệt là vào mùa thu, toàn bộ trang viên đều được bao phủ trong một màu vàng thu, đẹp không sao tả xiết. Tuy nhiên, lúc này, đang là mùa xuân, khắp nơi đều là một màu xanh. Sau khi Tô Lăng đi lên từ tầng hầm, liền cầm điện thoại di động lên, gọi một cuộc điện thoại. Đinh linh linh. Tiếng chuông điện thoại di động vang lên từ tầng trên của trang viên. Sau khi chuông điện thoại di động vang lên một lát, đột nhiên một bóng người đi ra từ một căn phòng trên tầng 2, đi đến ban công, vẻ mặt vô cùng nghi hoặc nhìn ra bên ngoài, đồng thời nhận điện thoại, thăm dò nói: "Alo, tiến sĩ tìm tôi ạ." Một tiếng nhàn nhạt. Sau đó, Tô Lăng từ hành lang tầng 1 đi vào trong sân, ngẩng đầu nhìn về phía bánh bao lớn ở tầng 2, nói: "Xuống đây đi, có việc tìm cậu." Lập tức, nhìn thấy Tô Lăng ở dưới lầu, bánh bao lớn lập tức đáp ứng. Sau đó, hắn liền từ ban công trở lại phòng trên tầng 2, rồi vội vàng chạy xuống tầng 1. Nha và bọn chúng hiện tại đang học, cậu nhỏ giọng một chút. Nhìn bánh bao lớn vội vàng, gây ra không ít tiếng động, Tô Lăng nói. Lúc này là buổi sáng, cái gọi là một ngày kế ở chỗ sáng sớm. Tô Lăng đều cho Nha và những đứa trẻ khác học vào lúc này, sau khi tan học mới bắt đầu huấn luyện. Lần sau tôi nhất định sẽ chú ý. Bánh bao lớn nghe xong, liền vội vàng gật đầu, sau đó hỏi: "Tiến sĩ tìm tôi có việc gì ạ?" Một năm nay, bánh bao lớn đã quen gọi Tô Lăng là tiến sĩ. Ngoài ra, trong một năm nay, cuộc sống của bánh bao lớn có thể nói là vô cùng sung sướng. Tô Lăng kiếm được vài tỷ, chỉ cần tùy tiện cho hắn một chút, hắn liền mỗi ngày sống cuộc sống của một thổ hào. Các loại xe sang tùy ý lái, đi đến các địa điểm trong thành phố đều có thể tiêu xài tùy ý. Một năm nay hắn sống phóng túng mỗi ngày, đơn giản là quá vui vẻ. Điều duy nhất khiến hắn tiếc nuối là trò chơi siêu duy sát này cấm quan hệ xác thịt. Khi hắn đi đến các quán bar trong nội thành chơi, dùng tiền cua được những NPC mỹ nữ tóc vàng, ngực lớn của thế giới này. Nhưng khi làm các loại việc, hắn mới phát hiện, tùy ý đối phương làm gì hắn cũng không lên nổi. Điều này khiến hắn rất muốn khóc một thời gian. Tuy nhiên, theo thời gian trôi qua, hắn cũng nghĩ thông, không thể quan hệ xác thịt thì không thể, mỗi ngày ăn uống, lái xe sang khoe mẽ cũng rất vui vẻ. Một năm nay, hắn cảm thấy vui sướng hơn nhiều so với ở thế giới hiện thực. Mà tất cả những điều này đều là do Tô Lăng mang lại, bởi vậy, hắn càng thêm sùng kính Tô Lăng.
Một năm trước ở cơ sở kia, ta không phải đã nói muốn tăng cường thực lực cho cậu sao? Không biết cậu còn nhớ không? Tô Lăng thản nhiên nói, hiện tại có một cơ hội như vậy, không biết cậu có muốn không? Nhớ, nhớ, nhớ. Nghe Tô Lăng nói, bánh bao lớn trong nháy mắt hai mắt sáng lên, vội vàng gật đầu trả lời, muốn, muốn. Bánh bao lớn tự nhiên cũng có một trái tim muốn trở thành người chơi cao thủ. Một năm nay, Tô Lăng huấn luyện 5 đứa trẻ, hắn đã từng hùng tâm tráng trí muốn đi theo huấn luyện, dựa vào rèn luyện để nâng cao một chút thuộc tính. Cuối cùng, thua ở bài tập khởi động 200 cái ngồi xổm. Sau khi ngồi xổm được 30 mấy cái, hắn liền hoa mắt chóng mặt, suýt chút nữa ngất đi, thế là không thể không lựa chọn từ bỏ. Mà bởi vì bánh bao lớn là người chơi, Tô Lăng cũng không quản hắn. Sau đó, bánh bao lớn lại bắt đầu những ngày tháng sung sướng. Nhưng chơi lâu, nói thế nào nhỉ, trái tim muốn trở thành người chơi cao thủ của hắn không khỏi lại trỗi dậy. Chỉ là, hắn thực sự không chịu được khổ luyện, cuối cùng cũng chỉ có thể nhìn 5 đứa trẻ huấn luyện. Mà điều này thực ra cũng rất bình thường, bánh bao lớn ở trong hiện thực bất quá chỉ là người bình thường, loại huấn luyện sát thủ chi vương này khẳng định không chịu được. Nếu thực sự có thể chịu được thì cần gì phải huấn luyện trong game, trực tiếp huấn luyện thành lính đặc chủng ở trong hiện thực. Nhưng Nha và những đứa trẻ này thì khác, từ nhỏ đã trải qua điện giật, loại tra tấn không phải người, ý chí đã sớm được rèn luyện. So với huấn luyện, điện giật còn đáng sợ hơn nhiều. Cậu đừng vội đồng ý, ta nói rõ với cậu trước, phương pháp này có chút nguy hiểm, cậu tốt nhất nghĩ kỹ. Thấy bánh bao lớn không chút suy nghĩ liền đồng ý, Tô Lăng không chút thay đổi sắc mặt nói, đương nhiên, phương pháp này nhẹ nhàng hơn huấn luyện nhiều, không cần vất vả như vậy. Bởi vì cùng là người chơi, cảnh báo nguy hiểm vẫn phải nói. Tuy nhiên, Tô Lăng lại lo lắng đối phương nghe thấy nguy hiểm sẽ từ bỏ, cho nên hắn không nói cụ thể phương pháp, hơn nữa còn nói phương pháp này nhẹ nhàng hơn huấn luyện, dùng điều này để dụ dỗ bánh bao lớn. Chỉ cần nằm xuống, sau đó bật công tắc điện, còn lại giao cho hắn, chẳng phải nhẹ nhàng hơn nhiều sao? Sau đó, cho dù bánh bao lớn không còn muốn tiếp tục, nhưng Tô Lăng đến lúc đó hẳn là cũng đã quan sát được những gì mình muốn biết, không quan trọng. Đương nhiên, như vậy đối với bánh bao lớn mà nói có chút không tử tế. Nhưng, tất cả những món quà của vận mệnh đều đã được định giá trong bóng tối. Tô Lăng đã cho đối phương một năm nay, bất cứ lúc nào, bất cứ nơi đâu lái xe sang khoe mẽ, tiêu xài phung phí, chính là vì hôm nay. Thuộc hạ của hắn, không nuôi người rảnh rỗi. Chỉ cần không vất vả như huấn luyện, tôi đồng ý. Quả nhiên, dưới sự lừa dối cố ý của Tô Lăng, bánh bao lớn nghe thấy không vất vả như huấn luyện, lập tức vui vẻ đồng ý, nguy hiểm thì nguy hiểm, cùng lắm thì trò chơi này khởi động lại là được. Loại tâm lý này, đúng là độc nhất của người chơi. Không sợ nguy hiểm, sợ vất vả. Tô Lăng nghe xong, trong lòng hài lòng, ngoài mặt thì thản nhiên gật đầu, sau đó nói, được, cần khoảng mấy tháng chuẩn bị, đến lúc đó ta sẽ báo cho cậu. Được ạ. Bánh bao lớn vui vẻ gật đầu, sau đó thăm dò hỏi, tiến sĩ còn có việc gì không ạ? Nếu không có việc gì, tôi ra ngoài một chuyến. Đi đi, Tô Lăng thản nhiên nói. Đồng thời trong lòng bổ sung một câu, hãy tận hưởng những tháng ngày sung sướng còn lại này đi. Sau khi bánh bao lớn rời khỏi trang viên, lại lái chiếc xe sang trọng trong tầng hầm của trang viên ra ngoài khoe mẽ, Tô Lăng đứng tại chỗ không rời đi, mà gọi người làm mang đến một bình trà, đi đến chiếc bàn nghỉ ngơi đặt trong sân, vừa uống trà, vừa lặng lẽ nhìn rừng phong phía xa, chờ đợi điều gì đó. Rất nhanh, hơn 1 giờ sau, thời gian đến giữa trưa. Tan học rồi. Đột nhiên, 3 tiếng hoan hô vang lên từ trong biệt thự phía sau trang viên. Ngay sau đó, liền thấy một đen, một trắng, 3 bóng người từ ban công tầng 2 đẩy cửa đi ra, sau đó trực tiếp nhảy xuống từ ban công, đáp xuống đất an toàn. Sau đó, 3 bóng người này liền vui đùa, chuẩn bị chạy về phía hồ nước bên ngoài rừng phong. Nhưng đột nhiên, 3 người liếc thấy Tô Lăng đang ngồi trong sân, lập tức, 3 người như bị dội một chậu nước lạnh, trong nháy mắt trở nên ngoan ngoãn. Tiến sĩ, tiến sĩ, tiến sĩ. 3 người ngoan ngoãn đứng tại chỗ, chào Tô Lăng. Tô Lăng thản nhiên nhìn 3 người, nói, Matthew, Herbert, Wade, nhìn các ngươi rất có sức sống nhỉ. Đã vậy, vậy thì chạy 100 vòng quanh trang viên trước đi. 5 đứa trẻ đều là xuất thân từ cô nhi viện, cho dù ở cô nhi viện có tên, nhưng sau khi bị cô nhi viện bán vào cơ sở, chúng liền căm ghét tất cả mọi thứ của cô nhi viện, bao gồm cả tên mà cô nhi viện đặt cho chúng. Bởi vậy, sau khi đi theo Tô Lăng, 4 đứa trẻ khác trong số 5 đứa trẻ, khi biết tên của Nha là do Tô Lăng đặt, liền thỉnh cầu Tô Lăng cũng đặt tên cho chúng. Thế là, Tô Lăng liền đặt tên cho 2 đứa trẻ da trắng là Matthew và Herbert, cho đứa trẻ da đen là Wayne. Còn em gái của Nha, Tô Lăng đặt cho một cái tên khá phương Đông, Điệp. Mà họ của 5 người thì theo họ của nhân vật Vương Viễn Lâm mà Tô Lăng nhập vai. Một năm nay, Matthew, Herbert, Wade, 3 người dưới sự huấn luyện của hắn, chiều cao lại tăng vọt, mặc dù mới 11 tuổi, nhưng đều đã cao trên 1m70, đặc biệt là Matthew, càng cao đến 1m78, thân hình cường tráng, so với một số người trưởng thành còn lực lưỡng hơn. Mà Herbert và Wade, tuy không cao như Matthew, nhưng cũng rất tráng kiện. Nhưng 3 người trước mặt Tô Lăng vẫn như những đứa trẻ con, không dám có bất kỳ làm trái nào. Sau khi nghe Tô Lăng nói, trên mặt 3 người lập tức lộ ra vẻ khổ sở. Ngày thường, Tô Lăng lúc này đều ở trong phòng thí nghiệm dưới lòng đất,
Ai biết hôm nay đột nhiên lại ra sân uống trà, đây là điều chúng căn bản không ngờ tới. Trang viên có diện tích rất lớn, căn bản không thể so sánh với sân vận động của trường học bình thường, một vòng xuống ít nhất cũng 2-3 ngàn mét, tức là 2-3 cây số. 100 vòng chính là 200-300 km, đây cho dù là đối với chúng, những người có tố chất cơ thể gấp 5 đến 7 lần người bình thường, cũng là một khoảng cách rất cực hạn. Nhưng không còn cách nào, Tô Lăng đã lên tiếng, chúng đành phải làm theo. Một năm nay, ấn tượng huấn luyện ma quỷ của Tô Lăng đã in sâu vào trong đầu bọn họ căn bản không dám phản kháng, đành phải cười khổ đáp một tiếng vâng, sau đó bắt đầu chạy quanh trang viên. Trong khi ba người bắt đầu chạy quanh trang viên, từ phía sau biệt thự của trang viên ở tầng 1, Nha và Điệp, hai anh em, mới chậm rãi đi xuống từ tầng 2. So với Matthew và ba người da đen, da trắng kia, trong một năm nay, chiều cao của Nha và Điệp, hai người da vàng, tuy cũng có tăng lên, nhưng còn lâu mới khoa trương như vậy. Chiều cao của Nha khó khăn lắm vượt qua 1m65, còn Điệp thì hơn 1m4 một chút. Điều này thực ra đã vượt qua những người cùng lứa tuổi bình thường, nhưng so với Matthew và ba người kia, thực sự có sự chênh lệch rõ ràng. Tiến sĩ. Đi ra từ tầng 1, trong tầm mắt của Nha và Điệp, đầu tiên là nhìn thấy Matthew và ba người đang chạy quanh trang viên, sau khi ra khỏi biệt thự của trang viên, mới nhìn thấy Tô Lăng đang ngồi trong sân. Hai người nhất thời khẩn trương chào hỏi. Dưới sự huấn luyện ma quỷ, không chỉ có Matthew và ba người kia e ngại Tô Lăng, Nha và Điệp cũng có tâm lý e ngại. Giống như con người khi còn đi học, tự nhiên e ngại giáo viên. Nghe được lời chào hỏi của hai người, Tô Lăng khẽ gật đầu, sau đó nhìn về phía hai người, hỏi, Tiểu Điệp, gần đây còn bị sốt vô cớ không? Không ạ, tiến sĩ. Tiểu Điệp nghe vậy, liền vội vàng lắc đầu trả lời. Trong một năm huấn luyện ma quỷ, Tô Lăng đã định ra tiêu chuẩn cho Tiểu Điệp khác với bốn người kia. Dù sao cô bé không phải là tiến hóa giả, chỉ là một người bình thường, không thể chịu được cường độ huấn luyện của tiến hóa giả. Nhưng mặc dù tiêu chuẩn khác nhau, cường độ vẫn là giới hạn cực hạn ở độ tuổi của cô bé. Điều này khiến Tiểu Điệp sau một năm rèn luyện, cường độ cơ thể cũng tăng lên không ít, không còn bị sốt vô cớ nữa. Không bị là tốt. Tô Lăng nghe Tiểu Điệp trả lời xong, khẽ gật đầu, hắn thực ra đều biết, chẳng qua là tìm lý do để mở đầu câu chuyện mà thôi. Sau khi mở đầu câu chuyện, Tô Lăng nhìn về phía Nha, cuối cùng nói ra mục đích của mình. Hắn hỏi, Nha, một năm nay cảm thấy mình huấn luyện thế nào? Nha nghe xong, ngẩn ra, nhưng vẫn trả lời, tiến sĩ, ta cảm thấy thành quả huấn luyện của ta cũng tạm được. Vậy sao? Tô Lăng không đưa ra ý kiến, nói, nếu ngươi cảm thấy thành quả huấn luyện không tệ, vậy ta sẽ cho ngươi một cơ hội kiểm nghiệm. Nha nghe nói như vậy, lập tức hai mắt sáng lên, tiến sĩ, cơ hội kiểm nghiệm gì ạ? Một năm huấn luyện ma quỷ, học được một thân bản lĩnh, muốn nói không có tâm tư muốn thử những bản lĩnh này, vậy khẳng định là nói dối. Nhưng Tô Lăng quản lý bọn họ cực kỳ nghiêm, chỉ cho phép bọn họ đối luyện với nhau. Một năm nay, ngoại trừ Tiểu Điệp, bốn người khác đã đối luyện rất nhiều lần, thắng bại lẫn nhau, đồng thời cũng nhìn nhau phát chán. Bởi vậy, mọi người đều đặc biệt muốn tìm người ngoài để thử nghiệm. Hiện tại, nghe Tô Lăng muốn cho mình cơ hội kiểm nghiệm thành quả huấn luyện, Nha lập tức có chút không thể chờ đợi. Tiến sĩ, sao ngài lại lén cho Nha cơ hội kiểm nghiệm, như vậy không công bằng, chúng ta cũng muốn. Đột nhiên, bên ngoài tường bao, bóng dáng của Matthew và ba người xuất hiện, lớn tiếng kháng nghị. Ba người đã chạy một vòng quanh trang viên trong thời gian ngắn như vậy. Nghe Matthew nói từ bên ngoài tường bao, Tô Lăng đầu cũng không quay lại, nhẹ nhàng trả lời, đợi các ngươi chạy xong 100 vòng, còn có sức lực, ta cũng sẽ cho các ngươi cơ hội kiểm nghiệm. Lời này lập tức khiến Matthew và ba người ngậm miệng, ủ rũ chạy đi. Chạy xong 100 vòng, bọn họ đều mệt bở hơi tai, còn kiểm nghiệm cái gì nữa, dâng đầu người thì còn được. Tiến sĩ, rốt cuộc là cơ hội kiểm nghiệm gì ạ? Sau khi Matthew và đám người chạy đi, Nha tiếp tục mong đợi hỏi. Tô Lăng nghe vậy, khẽ cười, trả lời, trong nội thành như có một tổ chức giống như cô nhi viện đã bán các ngươi trước kia, chuyên buôn bán trẻ em, ngươi đi phá hủy tổ chức này đi. Nói xong, hắn cầm điện thoại di động lên, thao tác mấy lần. Chỉ nghe leng keng một tiếng, điện thoại trên người Nha phát ra âm thanh. Sau đó, Tô Lăng mới đặt điện thoại di động xuống, tiếp tục vừa cười vừa nói, tư liệu của tổ chức này ta đã gửi đến hòm thư của ngươi, tự ngươi xem, cho ngươi 3 ngày hành động. Trong 3 ngày nếu thành công hủy diệt tổ chức này, sẽ có phần thưởng tương ứng, ngược lại, nếu thất bại cũng sẽ có trừng phạt. Rõ chưa? Rõ ràng. Nghe Tô Lăng nói xong, Nha cả người nhất thời kích động đáp. Đối với cô nhi viện đã bán hắn và em gái vào cơ sở kia, hắn vô cùng căm hận, cũng rất muốn báo thù, nhưng vì Tô Lăng quản lý quá nghiêm, cho nên vẫn không thể thực hiện. Hiện tại, Tô Lăng cho hắn một cơ hội kiểm nghiệm như vậy, hắn tự nhiên kích động không thôi. Đi, tự mình xuống dưới lập kế hoạch đi. Sau khi phân phó xong, Tô Lăng liền khoát tay, ra hiệu Nha có thể đi. Tuy nhiên, khi Nha đi được vài bước, lại bổ sung, đúng rồi, bắt tên đầu mục của tổ chức này trở về, ta muốn đích thân thẩm vấn hắn, xem hắn rốt cuộc đã bán những đứa trẻ bị bắt cóc đi đâu. Vâng. Nha đang rời đi liền vội vàng xoay người, cung kính cúi chào đáp. Sau khi Nha và Tiểu Điệp rời đi, Tô Lăng tiếp tục ngồi trên ghế nghỉ trong sân, vừa uống trà, vừa nhìn chằm chằm Matthew và ba người đang bị phạt chạy 100 vòng. Hắn giao nhiệm vụ này cho Nha,
tự nhiên không phải là để kiểm nghiệm thành quả huấn luyện của đối phương, mà là để Nha và những người khác sớm thích ứng với những nhiệm vụ hành động tương tự, đồng thời giúp hắn bắt một số người để làm tài liệu thí nghiệm dự trữ. Còn mấy tháng nữa, phòng thí nghiệm có thể sơ bộ hoàn thành, tự nhiên không thể không có tài liệu thí nghiệm. Bánh bao lớn, loại tài liệu thí nghiệm là người chơi này chỉ có một, Tô Lăng đương nhiên phải cẩn thận trân quý, không thể tùy tiện làm bừa. Mặc dù một năm nay, hắn đã xem nội dung trong ổ cứng số liệu thí nghiệm kia không biết bao nhiêu lần, sớm đã ghi nhớ trong lòng, nhưng thao tác thực tế lại chưa từng có. Cho nên, hắn cần phải làm một số người để luyện tập trước. Mà những thành viên băng đảng, phần tử phạm tội ở thành phố New, dĩ nhiên chính là đối tượng thí nghiệm thích hợp nhất. Băng đảng thanh toán lẫn nhau, chết mấy người, trốn chạy, chìm sông, biến mất một vài người lại quá bình thường. Mà phần tử phạm tội lẩn trốn mất tích cũng là chuyện thường tình. Hai loại người này mất tích, xác suất cảnh sát truy xét rất thấp, coi như truy xét cũng sẽ là chuyện rất lâu sau. Về phần phân phó Nha mang tên đầu mục buôn bán trẻ em về, đây thực ra là vì chuẩn bị cho việc phát triển thế lực sau này. Những tên đầu mục buôn bán trẻ em này, không nói toàn bộ, nhưng rất nhiều đều đã bán trẻ em cho các cơ sở nghiên cứu cơ thể người. Chỉ cần nhìn trộm thông tin về cuộc đời của những tên đầu mục này, Tô Lăng tự nhiên có thể biết được thông tin liên hệ của những cơ sở nghiên cứu cơ thể người ẩn giấu kia. Truy tìm nguồn gốc, liền có thể tìm được bản thân. Đến lúc đó, đợi khi thế lực của hắn lớn mạnh, tự nhiên có thể đi tìm những cơ sở nghiên cứu cơ thể người này, giải cứu những tiến hóa giả bên trong để tăng cường thế lực của mình. Những điều này đều là một phần trong kế hoạch của Tô Lăng đối với nhiệm vụ của thế giới trò chơi này. Mà bây giờ, hắn đang từng bước thực hiện kế hoạch của mình. Tiếp theo chỉ là chờ đợi. Thời gian trôi qua rất nhanh. Trong nháy mắt, 3 tháng đã trôi qua. Thời gian bước vào tháng 6, chuyển từ mùa xuân sang mùa hè. Theo thời gian mặt trời chói chang trên không của thành phố New dần dần tăng lên, mọi người cũng cởi bỏ quần áo dày, thay bằng quần áo ngắn tay, quần đùi mỏng manh. Là thành phố có nền kinh tế lớn nhất thế giới, 3 tháng thời gian đối với những người sống ở thành phố này mà nói, có thể nói là thoáng chốc đã qua, căn bản không có cảm giác gì. Nhưng đối với một số ngành nghề mà nói, 3 tháng thời gian lại có cảm nhận rất trực quan. Đầu tiên, trong 3 tháng này, đối với sở cảnh sát thành phố New mà nói, đã xuất hiện một chuyện khiến bọn họ cảm thấy vô cùng kinh ngạc. Đó là, an ninh ở một số khu vực hỗn loạn của thành phố New đã trở nên tốt hơn rất nhiều. Thành viên băng đảng và phần tử phạm tội đều an phận, tỷ lệ phạm tội cũng giảm xuống, điều này khiến rất nhiều cảnh sát thâm niên công tác nhiều năm đều cảm thấy khó tin. Tiếp theo, là ngành kiến trúc của thành phố New. Ở ngoại ô có một phú hào đã mua một mảnh đất có diện tích rất rộng, dự định xây một sân golf. Nhưng mới khởi công được hơn 2 tháng, dường như do chuỗi vốn xảy ra vấn đề, chỉ xây xong phần chính của sân golf, sau đó liền ngừng thi công. Điều này đã gây ra một trò cười không lớn không nhỏ trong giới kiến trúc và tài chính của thành phố New. Tuy nhiên, cũng chỉ có vậy. Đối với phần lớn người dân thành phố New mà nói, những thay đổi này căn bản không có chút nào phát giác. Ngoại ô thành phố New, sân golf ngừng thi công, bị vây bằng tôn. Tuy nhiên, đây chỉ là hiện tượng bề ngoài. Ở dưới lòng đất mấy chục mét của sân golf ngừng thi công này, một phòng thí nghiệm mới tinh, tuy nhỏ nhưng đầy đủ, đã được đưa vào sử dụng. Xì xì xì, tách tách tách, đùng đoàng đùng đoàng. Âm thanh dòng điện mãnh liệt, tiếng nổ không ngừng vang lên. Trong phòng thí nghiệm điện giật độc lập, một bóng người bị trói trên một chiếc ghế nằm, đang toàn thân không ngừng run rẩy dữ dội. Có thể thấy bằng mắt thường, trong phòng thí nghiệm có từng đạo hồ quang điện màu lam không ngừng lóe lên. Tuy nhiên, những hồ quang điện này đều bị vật liệu cách ly chặn lại, chỉ lóe lên trong phạm vi 10 mét vuông của phòng thí nghiệm điện giật. Bên ngoài phòng thí nghiệm điện giật, phía trước vật liệu cách ly trong suốt. Tô Lăng mặc áo khoác trắng, sắc mặt lạnh nhạt nhìn người bị điện giật bên trong, đặt tay lên chốt công tắc nguồn điện, trong đầu tập trung chú ý đến thông tin động thái của đối phương. Thân thể Van L Kevin tiếp tục bị dòng điện phá hoại, kích thích, adrenaline tiết ra với số lượng lớn, bộ phận tế bào xuất hiện phản ứng hoạt tính dị thường, dự tính 1 giây sau cơ thể sẽ bị phá hủy hoàn toàn. Theo năng lực bản thân toàn chi trong đầu không ngừng hiện ra động thái bên trong, Tô Lăng đột nhiên kéo công tắc nguồn điện xuống. Oạch, một tiếng động lớn vang lên, cùng lúc công tắc nguồn điện được kéo xuống, dòng điện cũng theo đó ngừng lại. Mà người bị trói trên ghế nằm bên trong cũng đột ngột ưỡn người từ trạng thái run rẩy, sau đó đổ gục xuống ghế, không còn phản ứng. Van L Kevin tử vong, hồ sơ đã bị xóa. Nhìn thông tin phản hồi trong đầu, Tô Lăng lập tức nhíu mày. Lại điện giật chết một người. Hắn rõ ràng đã kéo công tắc nguồn điện xuống trước 1 giây khi cơ thể đối phương bị phá hủy hoàn toàn. Độ chính xác này thực sự không dễ nắm bắt. Nhìn tài liệu đã tử vong bên trong, Tô Lăng lắc đầu, sau đó chậm rãi đeo găng tay và khẩu trang chống độc vào, đi vào bên trong, ôm thi thể toàn thân bị điện giật đỏ rực, có chút cháy đen ra bằng một tay. Thuộc tính sức mạnh 20 điểm, khiến hắn nhấc một người lên nhẹ nhàng như nhấc một con gà con. Sau khi nhấc thi thể ra, Tô Lăng tùy ý ném vào góc phòng thí nghiệm, sau đó đi về phía nhà giam giam giữ tài liệu thí nghiệm. Mà trong góc này đã nằm 5 cỗ thi thể tương tự bị điện giật đến toàn thân đỏ rực, cháy đen. 3 tháng nay, căn cứ thí nghiệm đã được xây dựng xong. Dưới tình huống mua sắm phân tán, cho dù là vận chuyển từ nước ngoài, hay là Tô Lăng tìm người vận chuyển những thiết bị thí nghiệm này đến đây để lắp ráp, cũng rất thuận lợi, không có bất kỳ khó khăn,
chắc trở nào. Mặc dù quy mô của nơi này không thể so sánh với cơ sở mà hắn và bánh bao lớn đã đến 1 năm trước, nhưng cơ sở đó là thí nghiệm quy mô lớn, có ý đồ sản xuất hàng loạt tiến hóa giả, còn hắn chỉ là nghiên cứu cá nhân, tự nhiên cũng không cần cơ sở lớn như vậy. Phòng thí nghiệm của hắn được xây dựng dưới sân golf này, trước mắt chỉ có một phòng thí nghiệm điện giật, một không gian đặt bể dinh dưỡng, còn có một dãy phòng giam giam giữ tài liệu thí nghiệm, được mô phỏng theo cách xây dựng phòng giam của cơ sở trước đó, bố cục tổng thể là hình chữ T. Mà hôm nay là ngày thứ 2 phòng thí nghiệm này chính thức bắt đầu đưa vào sử dụng. Thả chúng ta ra ngoài, ngươi đưa ta đến đây rốt cuộc là muốn làm gì? Ta thề, nếu ta có cơ hội ra ngoài, ta nhất định sẽ giết ngươi. Ngươi rốt cuộc muốn cái gì? Tiền, ta có thể cho ngươi. Muốn bao nhiêu cứ nói, chỉ cần ngươi thả ta. Ngươi, tên điên này, đã làm gì những người kia? Theo Tô Lăng đi vào hành lang nhà giam giam giữ tài liệu thí nghiệm, những tài liệu thí nghiệm bị giam giữ hai bên, nhìn thấy hắn, bắt đầu hoặc nổi điên, hoặc chửi rủa, hoặc thương lượng, đập vào kính chống đạn. Trong số những người này, có người mặc vest phẳng phiu, khí chất có vẻ như đại ca băng đảng, cũng có người xăm trổ, tóc tai bù xù, mặc đồ hip hop, càng có người ăn mặc loè loẹt, phong cách rocker. Tóm lại, phần lớn nhìn đều không giống người tốt. Mà trên thực tế, những người này cũng thực sự không phải là người tốt, đều là thành viên băng đảng hoặc phần tử phạm tội ở các khu vực của thành phố New. Những người này đều là do Tô Lăng ra lệnh cho Nha và Matthew cùng những người khác bắt trong 3 tháng này. Nha và Matthew cùng những người khác nghiễm nhiên trở thành những anh hùng vô danh bí mật đả kích phần tử phạm tội của thành phố New. Điều này khiến mấy người tuổi còn nhỏ rất hưng phấn, cảm thấy mình đang làm những việc rất có ý nghĩa. Đối với điều này, Tô Lăng không nói gì, thậm chí còn cố ý dung túng. Bởi vì đây vốn là một phần trong kế hoạch của hắn. Tích lũy đủ tài sản, xây dựng phòng thí nghiệm, tiếp theo chính là nghiên cứu hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này. Khi ở cơ sở kia trước đây, hắn đã nhận thức được giai đoạn thứ nhất và thứ hai của hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này. Giai đoạn thứ nhất chính là kích hoạt tế bào của cơ thể, giống như Nha và Matthew cùng những người khác, cũng là điều mà hắn đang nghiên cứu. Mà giai đoạn thứ hai chính là biến dị gen cấp độ, được biểu hiện bởi Wendy Gray và Andy Turner của Chúa Tể Hội. Mặc dù nói, cơm phải ăn từng miếng, hắn hiện tại còn chưa nghiên cứu triệt để giai đoạn thứ nhất, nhưng có số liệu thí nghiệm của cơ sở kia. Đợi hắn luyện tập thành thạo thao tác thí nghiệm, rất nhanh liền có thể hoàn thành giai đoạn này. Bởi vậy, hắn cũng phải chuẩn bị cho việc nghiên cứu giai đoạn thứ hai. Mà việc Nha và những người khác đả kích tội phạm chính là mấu chốt của vòng này. Thành phố New là thành phố có nền kinh tế lớn nhất thế giới này, chắc chắn ẩn giấu không ít tiến hóa giả và tổ chức tiến hóa giả khác. Việc Nha và những người khác dùng năng lực đả kích hành vi phạm tội rất phô trương, trong thời gian ngắn sẽ không sao, nhưng theo thời gian dài, tổng thể sẽ bị bại lộ. Mà thái độ của các quốc gia đối với tiến hóa giả, trước mắt đều là bắt để nghiên cứu, những người tiến hóa đang ở trong trạng thái cẩn thận, trốn tránh sinh tồn. Hành vi phô trương đả kích tội phạm của Nha và những người khác chắc chắn sẽ dẫn đến sự cảnh cáo hoặc chiêu mộ của những tiến hóa giả hoặc tổ chức tiến hóa giả đang tiềm ẩn cẩn thận này. Mà đây chính là hiệu quả mà Tô Lăng muốn. Khi những tiến hóa giả hoặc tổ chức tiến hóa giả kia xuất hiện, hắn liền có thể tiếp xúc hoặc bắt một số tiến hóa giả giai đoạn thứ hai để nghiên cứu sự tiến hóa biến dị giai đoạn thứ hai. Đương nhiên, kế hoạch này trước mắt vẫn đang trong giai đoạn chờ đợi. Việc cấp bách vẫn là hoàn thành tiến hóa biến dị giai đoạn thứ nhất trước. Chỉ thấy Tô Lăng đi trong hành lang nhà giam, đối với các loại âm thanh của tài liệu thí nghiệm hai bên, mắt điếc tai ngơ, sắc mặt lạnh nhạt đi thẳng đến một phòng giam. Kẹt, thao tác một chốt mở, vách tường kim loại bên cạnh phòng giam liền từ từ mở ra một cánh cửa. Sau đó, Tô Lăng liền bước vào. Ngươi muốn làm gì? Ngươi không được qua đây. Trong phòng giam này giam giữ một người đàn ông da trắng đầu trọc, khoảng 30, 40 tuổi, hình thể cực kỳ tráng kiện. Nhưng khi nhìn thấy Tô Lăng đi tới, tên đàn ông da trắng đầu trọc này lại vô cùng hoảng sợ, thất kinh lùi lại, co rúm vào một góc của nhà tù, hét lớn. Đây là vì những người ở đây đều đã chứng kiến thực lực của Tô Lăng. Những tài liệu thí nghiệm này đều được chuyển đến đây từ trang viên. Sau khi Nha và những người khác bắt chúng về, Tô Lăng đều sẽ tra tấn chúng, dùng điều này để tạo ra logic hợp lý cho việc thu thập thông tin của hắn, lừa gạt trí tuệ nhân tạo của siêu duy sát. Mà tra tấn tự nhiên sẽ thể hiện một chút thực lực. Tên đàn ông da trắng đầu chọc này là biết mình không có năng lực phản kháng Tô Lăng. Về phần nguyên nhân hoảng sợ, là vì đây không phải là lần đầu tiên Tô Lăng đến bắt người. Những người bị Tô Lăng bắt đi đều không trở lại nữa, điều này khiến những người bị giam giữ ở đây vô cùng sợ hãi. Tuy nhiên, cho dù tên đàn ông da trắng đầu chọc này có gọi thế nào, cũng không ngăn được bước chân của Tô Lăng. Chỉ thấy Tô Lăng đột nhiên di chuyển với tốc độ cao, trong nháy mắt đi đến phía sau tên đàn ông da trắng đầu chọc, vào thời khắc đối phương kinh ngạc không kịp phản ứng. Bốp một tiếng, một cú chặt tay nhẹ nhàng chém vào tĩnh mạch cổ của đối phương trong nháy mắt trợn trắng mắt, hôn mê. Sau đó, Tô Lăng liền nắm lấy thắt lưng của đối phương, xách ra khỏi phòng giam, đi về phía phòng thí nghiệm điện giật. Đi qua hành lang nhà giam, lập tức lại một lần nữa gây ra sự hoảng sợ, chửi rủa của những người bị giam giữ khác. Đợi đến khi đến phòng thí nghiệm điện giật, trói đối phương vào ghế thí nghiệm, Tô Lăng mới dội một gáo nước vào mặt tên đàn ông da trắng đầu chọc, đánh thức đối phương. Đây là đâu? Ngươi muốn làm gì? Tỉnh lại,
Tên đàn ông da trắng đầu trọc, vô cùng hoảng sợ nhìn hoàn cảnh của mình, lại hét lớn. Nhưng Tô Lăng lại chỉ thản nhiên nói, cho ngươi 5 phút, hồi ức cẩn thận những thứ khiến ngươi lưu luyến trên đời này, đây là cơ hội sống sót duy nhất của ngươi. Trong ổ cứng số liệu thí nghiệm kia, ngoài số liệu thí nghiệm điện giật, còn có ghi chép phỏng vấn của mỗi cơ thể thí nghiệm sống sót thành công, đều hỏi lúc bị điện giật, trong đầu họ đang nghĩ gì. Theo tổng kết của các nhà khoa học liên quan, việc có thể sống sót sau khi bị điện giật cũng có liên quan rất lớn đến ý chí của người bị điện giật. Giống như nha, chính là xuất phát từ ý chí muốn bảo vệ em gái mình, Tiểu Điệp, mà sống sót sau những lần điện giật. Mà những ghi chép phỏng vấn cơ thể thí nghiệm khác cũng tương tự, đều là nghĩ đến con cái, cha mẹ hoặc vợ mình mới cuối cùng chống đỡ được điện giật. Đương nhiên, cũng có một số suy nghĩ tương đối đơn thuần, đó là đơn thuần muốn báo thù, muốn giết sạch tất cả các nhà khoa học và người đứng đầu trong cơ sở. Thù hận cũng là một trong những động lực thúc đẩy con người sống sót. Bởi vậy, Tô Lăng mới có một câu nhắc nhở như vậy. Mà nghe Tô Lăng nhắc nhở, tên đàn ông da trắng đầu chọc càng thêm sợ hãi, các loại cầu xin tha thứ, cuối cùng thấy Tô Lăng thờ ơ, lại là các loại nhục mạ. Tô Lăng lại đều sắc mặt tự nhiên, không để ý tới. Rất nhanh, 5 phút trôi qua, Tô Lăng dứt khoát kéo công tắc nguồn điện xuống. Xì xì xì. Bốp, bốp bốp bốp. Dòng điện mãnh liệt trong nháy mắt truyền đến. Tiếng chửi rủa của tên đàn ông da trắng đầu chọc ngừng lại, toàn thân bắt đầu run rẩy. Mấy phút sau, công tắc nguồn điện đóng lại, Tô Lăng nhìn tài liệu toàn thân đỏ rực, có chút cháy đen, không có bất kỳ khí tức gì bên trong, lại lắc đầu. Lại thất bại. Không hề nản lòng, hắn lại đeo găng tay và khẩu trang chống độc vào, nhấc thi thể bên trong ra bằng một tay, ném vào góc, đi về phía nhà giam. Rạng sáng, sân golf được xây dựng một nửa, chỉ có kết cấu chính, khắp nơi đều là một mảng xi măng. Bịch. Theo một tiếng bịch, một cánh cửa sắt khảm trên mặt đất ở một góc nào đó không đáng chú ý liền được mở ra. Mang một chiếc mặt nạ màu đen, mặc áo khoác trắng, Tô Lăng chậm rãi đi ra theo cầu thang. Mà bên ngoài cánh cửa sắt này, Logan Marshall, một ông lão đang ngồi nghiêm chỉnh trên một chiếc ghế dựa gấp, lập tức đứng dậy, cung kính chào Tô Lăng. Ông chủ. Xung quanh Logan Marshall là từng người mặc âu phục, vệ sĩ kiêm thuộc hạ. Những người này mặc dù trong lòng vô cùng tò mò về Tô Lăng, Logan Marshall, vị phú hào thần bí này, phía sau vẫn còn có một vị ông chủ như vậy, đây là điều bọn họ không ngờ tới. Tuy nhiên, với tư cách là những người chuyên nghiệp, bọn họ vẫn cùng Logan Marshall đồng thanh chào hỏi. Ông chủ. Tô Lăng thản nhiên gật đầu, cũng phân phó, phía dưới có một số thứ linh tinh, ngươi gọi mấy người đi xử lý một chút, ta đi trước một bước. Đối với phòng thí nghiệm này, Tô Lăng không hề giấu giếm Logan Marshall, thuộc hạ mà hắn đã đẩy lên trước màn, cũng căn bản không thể giấu được.